mà nhìn vô thì rất là chán ha. Anh thấy không? Cái xương chút xíu vậy mà một đống nẹp bắt vô, giống như đây này, còn thấy là quá trời nẹp ốc chứ vô. Nhưng mà giờ không làm vậy là nó banh. Thành ra đối với cái người mà thanh niên trẻ tuổi xương còn cứng, cái này đặc biệt phải làm sớm, vì làm muộn á nó dính á, mình vô mình tách không á là xương nó tiêu á. Đúng rồi anh Lương, đúng không? Nó tiêu xương hết, nó không còn xương nào để mình làm đâu. Làm cho sớm, xương gót nếu là làm cho sớm. Chứ còn không cái này là thôi nắng báo bột đi, 4 tuần đi nó vô nó xẹp rồi, gốc bole nó zero độ rồi mà còn để 4 tuần nữa vô cho làm. Đấy, nên hồi xưa nó có cái phẫu thuật là Wasiam Accelerator là xuyên đinh vô bẩy lên. Đấy, hồi nãy mình thấy có cái đây là cái sự thuật này đây, đấy. Để dùng xian để chiếu vô tôi bẩy lên. Đó, rồi tôi bắn cho nó cố định để giữ lại cái góc của cái gốc bole của cái đồi gót này và cái mặt khớp xương gót này. Rồi, thì cuối cùng là chúng ta gãy mỏi. Cái này là chúng ta thấy đây, hồi nãy mình nói cái vệt khói đây. Thấy cái này là đa số là mình chụp MRI thì thấy cái hiện tượng phù nề. Cái này rõ rồi, nhưng mà thường thường mình chụp X quang thôi, cô thấy cái này cũng phải nghĩ đến gãy mỏi ha. Thì cái này đa phần là gì, là người ta chơi xong ta đau ta nghỉ, rồi cái chơi đau nghỉ ta tới mình chừng 2-3 lần người ta tới với mình chụp biết gãy mỏi, cho nghỉ lâu dài hơn, cho nghỉ 3 tháng luôn. Đó, và đi những cái giày để êm. Sau này khuyến cáo lại cái chạy nhảy đi giảm lại cái cường độ lại thì cái này hết lâu dài. Cái các bạn thấy ở đây có những cái miếng lót này, đó, giảm chấn nè. Cái này là bên Step có nha, nhưng mà dạo này không có cung cấp nữa nha. Tôi đề nghị là công ty tài trợ cho hội nghị hôm nay chúng ta xin cảm ơn trước là chúng ta nên có cái này cho bác sĩ để chúng tôi có thể xài cho bệnh nhân và vận động viên ha. Rồi, cái bệnh lý viêm gan chân. Bệnh lý gan chân là một bệnh lý rất là đặc biệt nha. Ở đây cho thấy ở đây cái viêm gan chân này. Đó, cái bàn chân gân ở đây. Đấy, thì hồi nãy là chúng ta nói rồi, bám vào cái này. Và khi mà cái bàn chân mình nó nhón cái mũi lên mình chạy là nó căng. Nó giúp cho cái vòm mình đó, là nó có cái độ vòm, nó không bị sụp xuống. Và cái tải lực nó nằm ở đây và ở đây. Nhưng mà ở đây á, là 5, nó rẽ ra cái quạt, cái giống cái quạt xếp mình đó, là 5 ngón, nhưng mà nó tụ lại có một điểm à. Cái điểm này là lớn, mà cái điểm này là cái điểm tì đè lớn nữa. Cái mô đệm ở đây là ra cái chỗ này nó hay đau gót chân, đặc biệt là đau về buổi sáng á, bước xuống đi đau lắm á. Và chụp hình lên kêu cái này là cái gai đâm cho đau, thì không phải. Cái gai này không hề gây đau cái trực tiếp cái gai, mà nó là dấu hiệu cho biết là gì, cái gân này nó bị vôi hóa. Cái gai này là cái gân nó bị vôi hóa, và cái chỗ này nó không có cái sinh lý chịu lực. Thành ra khi mình nghỉ ngơi mình loát đinh, nó bước xuống đi những bước đầu tiên á, nó tăng căng tức, nó loát lên đó. Đây là viêm đầu, nó đi lát nó bớt đầu. Đó là giai đoạn đầu, giai đoạn sau nó đau luôn. Còn nếu cái gai đâm cho đau thì mình đi một bước ở đâu, một bước đi 10 bước ở đâu, bước chứ 10 bước chứ làm cái chuyện mà đi lát nó bớt đau, đúng không? Thành ra đôi khi chúng ta nói cái gai để cho bệnh nhân nghe cũng hơi sợ, thôi chữa đi, chứ không phải là nói cái gai vô cắt cái gai này. Nhiều anh chị vô cắt cái gai này thì sao cắt nó hết được, cắt rồi nó cũng ra lại rồi nó cũng đâu hết đâu. Nó do cái bệnh lý nhiều yếu tố khác chi phối. Đấy, thì cái này thông thường là đa số là người ta làm nội khoa thôi, uống thuốc rồi chườm nóng chườm lạnh xoa bóp rồi tập căng cơ stretching này nọ vân. Nói này cái này giới thiệu mình những cái bài tập căng cơ thôi, thông thường nó hết. Còn cao lắm là chích tí cortisone. Dạo này tôi nghe nói có cái chất gì collagen gì đó, với anh Vĩnh có kinh nghiệm chích cái đó không, chứ tôi thấy cái đó, cái này HA tôi nghĩ là ok. Xin lỗi, BRB là ok. Cái này phục hồi tại vì nó phục hồi về môn học đó. Còn sau này tôi nghe nó có cái HA mà chích tendon này tôi chưa dám thử nghiệm, thấy cái đó tôi cũng hơi sợ. Tại vì HA mà tôi chích vô ngoài mà nó lan ra ngoài cái là bệnh nó la làng á. Tôi không biết mấy anh Lĩnh có kinh nghiệm này, khi nào có hội thảo cái này nói nha. Để tôi thấy cái này là có vấn đề đó. Thì thông thường cái truyền thống, và người ta chỉ mổ cái này khi nào là fascectomy, tức là người ta ectomy, cái là tức là người ta cắt cái con ngăn chân này đi, thì có thể làm cái đơn giản qua nội soi thôi. Vô nội soi là rạch cái đưa cái lỗ vô mình làm lấy sạch cái vôi đó rồi mình cắt thôi. Nhưng mà coi chừng cái nhánh dây thần kinh gan chân trong cái chỗ nó cho đưa vô đó, mà đụng vô đó cái nó teo cái ống cơ vùng đó nữa, nó có nhánh ở cái mặt trong đó, cái đó là phải cẩn thận chút xíu. Ở đây có một ca anh chị mổ mở xong rồi sau này nó bị đau hoài mà đau mãn tính, mà đau không phải do cái chỗ đó mà đau và nó rối loạn cái biến dưỡng do cái nhánh dây thần kinh đó. Rồi, và cuối cùng cái này là tôi nhớ hồi xưa lúc tôi mới học ở chỉnh hình thì thầy Quang có hỏi cái này là cái gì, cái này ổ xương đó là cái đuôi xương sên đó anh chị. Cái xương sên này giống ốc sên, nó có cái đuôi, và cái đuôi này nó có cái chỗ này nè, cái mảnh xương nè.
Cái chỗ này là cái chỗ gân cơ gặp ngón cái dài á, nó đi ngang qua đây, nó vòng xuống cái này và nó kích thích nhúc nhích hoài, nó giống như là cái xương phụ của xương thuyền vậy đó. Và đôi khi người ta phải lấy cái này ra, nếu nó đau hoài, đặc biệt là bấm cái đúng như này đau. Bệnh nhân nhón chân tối đa, gồng tối đa, tải lực tối đa thì nó đau ngay cái điểm này, và bấm vô nó rợ, đôi khi mình thấy được cái mảnh xương đó luôn, rời với tay thấy được luôn. Thì phẫu thuật là ta chỉ lấy ra thôi, nó không có gì nghiêm trọng hết. Nhưng mà cái này cũng không có gì là khó, cái này được sinh vẫn làm. Không phải cái nào có cái đuôi này cũng lấy, có cái đuôi này nhưng mà nó gãy rồi và nó viêm đau, đặc biệt là cái viêm đau cái gân cơ gặp ngón dài, nó đi vòng vào đây là nó kích thích cái vùng này thì mình lấy ra. Thì cái đây là những chấn thương nhỏ thôi. Rồi, xin lỗi với thầy, cái bài này nó cũng hơi dài chút xíu thì tôi nói như vậy cũng hơi lố mấy, chắc cũng hết 10 phút lố, thì thông cảm. Và để tiếp tục chương trình thì mời một bạn của bên không còn ai nữa không? Rồi. Xin cảm ơn phần trình bày của bác sĩ Đổng. Để tiếp tục thì xin mời bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Ngô Dũng, công tác tại bệnh viện Family Đà Nẵng và là hội viên của hội Liên chi hội Ngọc Thể thao Đà Nẵng, trình bày bài báo cáo với chủ đề một số tổn thương cổ chân thường gặp trong thể thao. Xin mời anh. Xin chào các thầy cô và các anh chị. Mình là bác sĩ Nguyễn Ngô Dũng, mình đến từ bệnh viện Family ở Đà Nẵng và của Liên chi hội của Hội học thể dục thể thao của Đà Nẵng. Hôm nay mình xin bài báo cáo là một số tổn thương cổ chân thường gặp trong thể thao. Một số nguyên nhân gây đau ở cổ chân thường gặp là do dây chằng, do gãy xương, do tổn thương gân, do tổn thương khớp và thần kinh. Thì tùy theo một số bệnh mình sẽ đưa ra thôi. Nguyên nhân đầu tiên mà mình xin báo cáo đó là tổn thương bong gân cổ chân. Đây là một tổn thương thông thường và hay gặp nhất ở cổ chân. Thì khoảng 85% tổn thương bong gân cổ chân là hay gặp ở tổn thương bong gân ở mắt cá ngồi. Thường gặp nhất là dây chằng mắt xanh trước. Thường với những cái triệu chứng là thường là chắc thầy cô và các bạn cũng hay gặp, nó là sưng nề, đau, hạn chế vận động, mà mất độ vững của khớp. Và một số test để kiểm tra cái độ vững của khớp thì gồm có là test ngang kéo trước, test nghiêng xương sen, test ngang kéo sau, test phản xoắn. Và để kiểm tra chính xác nhất những cái test này thì thường là sau 4 đến 7 ngày sau khi chấn thương. Phân độ về bong gân cổ chân là thường gồm có 3 độ: độ 1, độ 2 và độ 3. Độ 1 là thường tổn thương những trên mặt vi phẫu, độ 2 là tổn thương một phần của dây chằng thôi, độ 3 thì tổn thương rất hoàn toàn cái dây chằng. Đây là cái hình ảnh MRI của dây chằng, tổn thương dây chằng mắt xanh trước cũng có độ 1, độ 2 và độ 3. Độ 3 là tổn thương rất hoàn toàn của dây chằng. Và điều trị bong gân của dây chằng thì 90% thành công là khi mình điều trị không phẫu thuật với các biện pháp là mình điều trị nội khoa, gồm có băng nẹp và dùng các biện pháp bảo vệ, kê cao chân, băng ép, chườm lạnh. Và kèm theo là chúng ta có thể dùng nạng và chống chân một cách từ từ. Ngoài ra vật lý trị liệu là một phần rất quan trọng trong việc điều trị nội khoa của bệnh này để ngăn ngừa việc tái phát. Điều trị phẫu thuật trong bệnh lý bong gân cổ chân thường là xảy ra khi mình điều trị nội khoa mà không có hiệu quả và cộng thêm mất vững, không đáp ứng với điều trị nội khoa. Thì một trong những phương pháp để điều trị thì mình sẽ dùng cái mặt giữ gân duỗi của cổ chân này theo phương pháp Modified Prostrum để khâu lại cái dây chằng mắt xanh trước. Tổn thương thứ hai đó là tổn thương gọng chảy mát. Gọng chảy mát là gồm có dây chằng mát xanh, dây chằng chảy mát ở phía trước, dây chằng chảy mát phía sau và dây chằng giang cốt. Đây là một cơ chế tổn thương hay gặp ở tổn thương gọng chảy mát. Thường sẽ được bệnh nhân sẽ hay gặp những cái tổn thương này được phát hiện trên phim, đặc biệt là được phát hiện chính xác trên phim MRI.
thường là gồm có tổn thương độ 1, độ 2 và độ 3. Những tổn thương kèm theo của tổn thương gọng chày mát là gồm có khuyết sụn xương sen từ 15 đến 25%, chấn thương gân cơ mát, chấn thương dây chằng delta và gãy xương. Điều trị bảo tồn tổn thương gọng chày mát thì mình điều trị thường là điều trị bảo tồn với trường hợp là không mắc vẫn mắc cá, với những kèm theo tương tự như trường hợp bong gân cổ chân. Còn trong trường hợp có một số trường hợp là mình sẽ điều trị phẫu thuật với những chỉ định là bong gân gọng chày mát kèm theo mất vững và thất bại với điều trị bảo tồn kèm gãy xương. Đây là trường hợp mà tổn thương gọng chày mát mình có thể phẫu thuật bằng endo bút thông cầm với cái cặp xương, và trong trường hợp này nếu mà không có gãy xương thì mình có thể dùng nút tái tạo lại gọng chày mát bằng cái endo bút thông. Bệnh lý thứ ba là viêm gan axin. Thường là tổn thương viêm gan axin là gồm có 3 tiếp thường gặp, đó là một là viêm điểm bám gan axin, hai là viêm túi hoạt dịch sau xương gốt và biến dạng hạch lên, thứ ba là viêm gan axin không liên quan với điểm bám. Đây là hình ảnh là tổn thương của một tổn thương hạch lên là canxi hóa ngay chỗ điểm bám của gan axin ngay xương gốt. Còn đây là tổn thương viêm túi hoạt dịch trước và sau xương gốt. Với những cái triệu chứng của viêm gan axin thường gặp thì các bạn và các thầy cô cũng đã biết là đau mặt sau xương gốt, sưng, cứng khớp, đau khi mang giày cứng, đau và không hạn chế biên độ vận động. Điều trị bảo tồn thường là đáp ứng trong những cái bệnh này. Thường là dùng thuốc kháng viêm, mình thay đổi giày, và đặc biệt là vật lý trị liệu. Sóng xung kích là một trong những cái biện pháp là rất là tốt trong cái bệnh viêm gan axin này. Còn điều trị phẫu thuật thì nếu trong những bệnh, đặc biệt là trong những bệnh hạch lên, mà mình có thể cắt lọc mô canxi hóa và đính là điểm bám gân nhờ một cái neo sinh học. Đây là trường hợp là mình sẽ cắt điểm cái mô canxi hóa ngay chỗ điểm bám của gân cốt và sau đó đính lại điểm bám. Tiếp theo là bệnh lý gân cơ mát. Bệnh lý gân cơ mát là gồm có rách hay đứt gân cơ mát. Thì rách thì theo chiều dọc và không có mắc liên tục đoạn đơn vị gân cơ. Còn đứt thì có thể đứt ngang và đứt rời đơn vị gân cơ. Thường là rách gân cơ mát là phổ biến nhất là ở gân mắt ngắn. Dấu hiệu lâm sàng rất là khó khi mà phân biệt được tổn thương rách gân cơ mát sau chấn thương với một trường hợp là bong gân mắt cổ chân. Với những cái triệu chứng là thường gặp là sưng sau xương má, đau xảy ra sát xương má, sưng ở nền xương bàn chân kéo dài tới khuyết xương hộp, nghiêng lòng bàn chân và gập lòng bàn chân thì có thể gây đau, điểm yếu khi nghiêng và đứng nhón chân. Đây là một trong những cái cách điều trị được hiệp hội của châu Âu mình có tìm một cái nghiên cứu là với những cái trường hợp mà rách không, họ phân ra trường hợp xử lý rách gân cơ mát gồm có triệu chứng và không có triệu chứng. Với những trường hợp mà không có triệu chứng thì có thể điều trị bảo tồn. Còn với những trường hợp mà rách có triệu chứng thì có thể phân ra điều trị bảo tồn và điều trị phẫu thuật. Điều trị bảo tồn mình có thể, trường hợp này mình có thể là nếu mà một hoặc cả hai gân mà không thể khâu là được thì mình có thể một hoặc hai gân hoặc cả hai gân mắt thì mình nếu mà có thể khâu lại được thì mình có thể cắt lọc và mình khâu hình ống. Và trường hợp nếu mà một khăn khâu được hoặc là một khăn không có thể khâu lại được thì mình có thể cắt lọc và làm ghép gân hoặc là làm cứng gân. Còn trường hợp nếu cả hai gân mà khâu không rách hoặc đứt gân không thể khâu được thì mình có thể là làm autograft của gân. Đây là trường hợp khâu lại hình ống của cái gân cơ mát như hình mọi người thấy. Bệnh tiếp theo là khuyết sụn xương sen.
thì thường là bệnh này là xảy ra sau khi một trường hợp mà bong gân khớp cổ chân hoặc là gãy xương mắt cá với những cái triệu chứng như đau, tràn dịch khớp. Đây là một cái trường hợp mà khí xuồng xương xay có thể nhìn thấy. Đây là một cái khí xuồng xương xay có thể nhìn thấy qua nội soi khớp cổ chân, và đây là X-quang khớp cổ chân ạ. Phân độ thì mình có thể chia thành 4 độ. Thứ nhất là và độ 1, độ 2 thì có điều trị bảo tồn. Độ 3 và độ 4 thì mình có thể phẫu thuật. Độ 1, độ 2 thì với những tổn thương đơn thuần là ở mặt sụn khớp thôi, và không có gãy, không có trường hợp là gãy dưới nền ở trong xương sen. Còn độ 3 và độ 4 thì có tách rời ra, nhưng độ 3 thì chưa di lệch, còn độ 4 thì có thể di lệch. Thường với những điều trị khuyết xuồng xương sen thì mình có thể điều trị bằng nội soi khớp cổ chân. Nội soi khớp cổ chân thì có thể là mình sẽ làm microfracture của xương sen. Bệnh tiếp theo là mình trình bày là hội chứng chạm cổ chân, thì mình có thể mình chia ra hai chặn ở phía trước và chặn ở phía sau. Hội chứng chặn ở mặt trước là thường gặp ở bệnh nhân những cái vận động viên chơi bóng bầu dục, đau oxy, gặp mu bàn chân, xoay cổ chân, đau ngay ở phía trên vị trí khe khớp. Đây là hình ảnh X-ray của bệnh nhân là thường có hội chứng chặn ở mặt phía trước. Còn hội chứng chặn ở mặt phía sau là thường gặp ở bệnh nhân vũ công ballet, vận động gym, cầu thủ bóng đá và chạy bộ xuống dốc. Thường hay gặp ở những bệnh nhân ở xương sen phụ như thầy Đổng là vừa trình bày, đau khi gấp lầm cổ chân và tối đa và khi gấp đẩy. Đây là bệnh lý mà xương sen phụ như thầy Đổng hồi nãy trình bày. Và điều trị thì thường là ban đầu mình sẽ điều trị nội khoa bằng dùng thuốc kháng viêm, chườm lạnh, cố định bằng nẹp, tiêm corticosteroid. Và với những cái điều trị phẫu thuật, khi mà điều trị nội khoa không có đáp ứng thì mình có thể nội soi cắt lọc bao hột dịch và mài mổm xương. Đây là trường hợp mà mình có thể cắt lọc cái mài mổm xương và lại cắt lọc cái bao hột dịch ở phía sau của xương sen ạ. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn bác sĩ Dũng đã có mặt trình bày về cái chấn thương cổ chân trong thể thao. Để thứ nhất là chương trình chúng ta do các báo cáo cũng hơi dài, cũng xin lỗi các bạn, thì Dr. Bacano thì sẽ lên với chúng ta trên online vào 10 giờ 45. Giờ đồng hồ của chúng ta là 10 giờ 15. Chúng ta sẽ có cái phần gọi là cái phần thứ nhất là phần thảo luận, thì chúng ta có thể là trao đổi nhanh. Tại vì những cái phần này nó mang tính định hướng thôi, chúng chưa có nói về những cái chuyên môn sâu hay là những cái về cái phẫu thuật. Thì các anh chị nào có thắc mắc gì thì chúng ta nói nhanh. Sau đó là chúng ta có thể các anh chị có thể dùng T-Break ở ngoài tự do ha. Rồi sau đó cho tiếp theo cái phần là công ty Step sẽ giới thiệu về những cái chỉ định cũng như những cái loại giày như hồi nãy chúng ta nói á. Cái đế giày là cái người bạn của mình á. Bàn chân mình đạp đất nhưng mà có đạp qua cái đế giày nó tốt á, thì nó cũng sẽ bảo vệ cho bàn chân mình. Thì bên Step sẽ giới thiệu một số những cái chỉ định cũng như những cái loại thiết bị, những cái mẫu cho phù hợp với lại cái thể thao. Đặc biệt ở đây các anh chị bên khối mà huấn luyện viên tập luyện ha, thì nên chú ý cái này hết sức luôn. Cái này rất là quan trọng, không phải là cái đế lót thông thường mà là cái đế lót y khoa. Rồi tiếp tới khoảng 10 giờ 45 chúng ta sẽ tiếp tục chương trình. Giờ thứ nhất là phần thảo luận, anh chị nào có thảo luận, anh chị có thể dùng tiếp ra ngoài tự do nha. Có ai có ý kiến về anh mời anh Long, thấy anh Long nãy giờ ghi chép nhiều, anh Long ý kiến nhiều. Cảm ơn bác sĩ Đổng và cảm ơn bà báo cáo viên. Chúng ta đã có một cái bài rất là hay. Nhưng mà trên thực tế thì đúng là ở đây chúng ta chơi thể thao, bản thân tôi cũng vậy, chơi bóng bàn. Cho nên là ngoài cái khớp gối thì cái khớp cổ chân đau thường xuyên. Và đặc biệt là vấn đề về chạy. Khi mà chúng ta với cái cường độ mà tốc độ giống như cái bài mà của anh Viễn anh nói đó, tức là khi mà chúng ta vận động với cái cường độ cao mà chạy nhảy đó thì nó chịu lên tới 15-16% cái trọng lực, thì đúng là cái khả năng mà chấn thương nó rất là cao.
Cho nên là hôm nay thì chúng ta có cái bài tổng quan, nhưng mà chắc có lẽ thì xin hỏi bác sĩ Đổng, tức là các cái phương pháp mà điều trị mà chấn thương á, qua các cái bài báo cáo như vậy đó, thì bây giờ đây là những cái nội dung mà chúng ta dẫn chứng các cái tài liệu, đương nhiên là khoảng 2014, 2015. Thế thì những năm gần đây thì có cái gì mới? Đặc biệt là ở bệnh viện Gia An thì có một số bệnh nhân thì họ có cái giải trình tự gen. Thì khi mà giải trình tự gen á, thì trong đó nó có dự báo về vấn đề chấn thương khi mà tập thể thao, đặc biệt là liên quan đến viêm gan A sinh. Thì chắc có lẽ là xin bà báo cáo viên chúng ta cập nhật cái phương pháp mà điều trị mà cái nguy cơ mà tổn thương gan A sinh. Thì trong cái khuyến cáo mà khi mà giải trình tự gen á, chúng tôi gửi về bệnh viện về Addison, viện ung thư ở bên Mỹ, ở bang Texas, thì phần lớn là các bệnh nhân sau khi giải trình tự gen xong thì họ hỏi thế thì bây giờ làm sao để mà ngăn ngừa mà không có chấn thương gan A sinh, mặc dù trong cái báo cáo người ta chỉ khuyến cáo là khi mà chúng ta vận động thể dục thể thao thì mang giày nó phải vừa. Thứ hai nữa là hạn chế các cái động tác mà chạy ngược lên dốc. Nhưng mà giờ nếu mà vận động viên mà không chạy ngược lên dốc thì khó quá. Đấy. Thế thì bây giờ cái phương pháp dự phòng mà thực tế khuyến cáo của các chuyên gia là gì? Và nếu mà trong trường hợp viêm gan A sinh như vậy thì có phương pháp gì điều trị mới nhất không, để cho vận động viên cũng như bệnh nhân người ta quay trở lại luyện tập? Và hỏi thêm cái ý là tế bào gốc nó có liên quan gì vấn đề điều trị liên quan đến cái tổn thương cổ bàn chân hay không? Xin cảm ơn. Cảm ơn anh Long. Tôi xin trả lời như sau. Thứ nhất là đầu tiên hết á, thì cái chuyện mà giải trình tự gen á, để biết là cái loại chấn thương nào có yếu tố rủi ro, giống như là ta tìm gen để biết có nguy cơ tiểu đường, có nguy cơ ung thư vân vân á, thì cái này là đang trong một nghiên cứu. Bệnh viện Gia An 115 có cái quy trình của cái này, thì xin thưa là nếu mà trong hội nghị đó thì bên đại diện bên đó sẽ làm một cái báo cáo trong cái hội thể thao, để thứ nhất là đưa cập nhật kiến thức cho các cái bác sĩ cũng như các những người tập luyện thể thao biết. Thứ hai cũng là tăng kích cầu dịch vụ, tại vì tôi biết tôi mới làm. Đó là cái thì chúng ta sẽ có những cái tranh luận, thì thực sự ra đây cũng có một số báo cáo rồi, nhưng mà người ta cũng đang xây dựng thôi, chứ người ta cái này không phải là chắc chắn. Giống như cái hội chứng Ehlers-Danlos chúng ta biết á, là cho tăng động á, ha, nó có yếu tố là gì? Sự khiếm khuyết của cái mô sợi collagen dẫn đến những dãy trật khớp, dãy chấn thương, đứt dây chằng vân vân. Đó, thí dụ như vậy, tức là cái đó là người ta có cái gen của mình á, cái bộ gen của người mình á. Có những người có ngón tay nó dẻo lắm, còn mà nó trật tự do. Thì những người đó chơi những môn thể thao mà cái tính va chạm cao thì nguy cơ sẽ trật khớp, đứt dây chằng nó cao. Và điều trị nó cũng không có giống như cái người bình thường. Người bình thường ta lấy cái bệnh ghép là cái bệnh ghép của anh bình thường của mình gắn vô, bây giờ lấy bệnh ghép anh nó yếu sẵn rồi, nó dễ bị tái phát vân vân. Còn viên cái đó thì ở bên hội bên này cũng có một cái anh chuyên viên về cái này, anh này anh Huấn, anh chuyên về dinh dưỡng và anh cũng đi học ở nước ngoài về cái này. Thì nếu có cần thì chúng ta sẽ tổ chức một cái hội thảo về cái gen, yếu tố gen và gen, giải trình tự gen và những yếu tố rủi ro, những yếu tố nguy cơ chấn thương. Mình đưa một cái seminar rồi Giang là chủ trì, hội tham gia vô, mà anh báo cáo tôi là mời hội viên tới. Đấy, tôi đưa đề xuất như vậy. Câu chuyện thứ hai là nói về tế bào gốc hay BAB có tác dụng hay không? Cái này là quá có tác dụng luôn. Cái đó là quá rõ ràng luôn. Thí dụ như giờ những cái dây chằng, cái sprain ở cấp độ 1, 2 nó mãn tính, thì người ta sẽ dùng những cái huyết tương dầu tiểu cầu, người ta tiêm vào đó thay vì người ta tiêm corticoid. Hồi xưa nó đau á, người ta cứ lấy steroid ta chích vô đỡ đau, nhưng mà hậu quả là cái gì? Nó teo cái dây chằng ấy đi. Cứ mỗi lần chích nó teo đi, thậm chí nó đứt, và cái nguy cơ hủy xương, hủy cái nơi bám của cái, tại mình chích vô cái dây chằng là chỗ nó bám vô xương, nó đau á. Giống như nè, nó làm tiêu xương, tiêu cái xương nó luôn, và nó vô mạch. Sau này cái như cái chỗ nó teo cơ, teo da và nó yếu luôn. Thế là sau này người ta sẽ đi ra cái khái niệm là người ta dùng cái huyết tương dầu tiểu cầu để các yếu tố tăng trưởng đó, để kích thích hình thành các cái mô sợi collagen mới. Và chính cái sợi collagen mới đó nó mới là cái sợi gân cơ dây chằng tốt để phục hồi. Đó là chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai tức là về cái stem cell và cái BAB có tác dụng trong những cái tổn thương sụn hay không. Tại vì đang nói thì đối với khớp gối á, thì ở đây là cổ chân, thì tôi chưa có kinh nghiệm nhiều, nhưng mà tôi làm mấy ca rồi. Khớp gối thì sẽ có tốt cho những cái trường hợp mình phải phân biệt giữa hai cái. Tiêm nội khớp là để kháng viêm, giảm đau, chống đau, và giúp cho ổn định cái cấu trúc bề mặt của sụn.
Đó là bên nội khoa hay làm. Và người ta ngộ nhận là cứ thoát khớp gối độ 3, độ 4 tiêm đi rồi lành. Làm sao lành được? Không bao giờ lành, kể cả anh lấy tế bào gốc từ trung mô như là mỡ này vân, anh quay đi tâm tim vào nó cũng hư. Vì các cái tổn thương thực thể, xương vô mạch nó nằm ở mặt dưới cái xương đó rồi, nó đâu còn cái nền nhà của mình nó bị lún rồi, không có còn gì với đó hết trơn đó. Cái kia là tim là chống vi kéo dài triệu chứng là dễ chịu, trong khi người ta không có chấp nhận cái chuyện thay khớp hay là một cái mức độ can thiệp lớn hơn. Thế thôi, nhắc lại là chỉ có đó là tim nội. Còn trường hợp mà tổn thương sụn khu trú là hoàn toàn khác nhau. Một cái kia là cái OA, tức là osteoarthritis, còn cái kia là một cái gọi là osteochondrofracture, tức là gãy sụn xương, mất sụn, gãy mấy xương. Thì người ta lấy bỏ cái đó, rồi có hai phương pháp. Một, nếu cái mạnh nó lớn mà nó hư rồi thì bỏ đi. Cái phần kia nó khuyết thì người ta sẽ lấy một cái miếng xương, ta fix cho đó, và có thể người ta sẽ dùng thêm một cái hỗ trợ, tức là cái BAB dạng gel, mình lót cái nền, giống như mình nói nôm na là cái gạch nó bể, mà cục gạch bể lên để miếng xương vô đó, ta lấy cái xương này nè ha, rồi người ta để vô đó, tức là ghép sụn xương mà tươi đó, và ta dùng một cái BAB mà dạng gel, tức là BRF, đúng không anh Tùng? Đó, người ta để dưới đó thì coi như nó tạo cái nền gì đó, thì cái xương ngay vô thì cái sự tích hợp nó tốt hơn, và người ta có thể fix bằng những cái vít rất là nhỏ. Sau này ta làm những cái tự tiêu luôn, giống cái kim nó ghim vô cái đó để giữ ổn định cái đó. Đó là cái dạng mất sụn cộng với xương. Còn trường hợp mất cái sụn bề mặt thôi, tức là chúng ta bị cái xương chưa có mất, thì người ta làm microfracture, giống như nãy các bạn nói, tức là khoan những cái lỗ đáo nhỏ nhỏ. Và hồi xưa người ta khoan như đó thì cũng được thôi, nhưng mà người ta thấy là cái đó là cái tế bào sụn, đó không có sụn hết, sụn rồi tế bào xương thôi, thì cái tính biệt hóa nó để thành cái mô xơ sụn nó không có cao, và cái sự lành nó sẽ chậm đi. Thì người ta dùng cái BAB để người ta kích hoạt những cái osteoblast đó, tức là những cái tế bào đó, đúng anh Tùng? Anh Tùng lát ý kiến thêm nha. Ta làm cho cái đó nó hiện tượng đó, thì người ta sẽ dùng cái đó ta bơm vào những cái lỗ đó, có thể dạng BAB hoặc là dạng gel, ta để vô đó. Cái gel thì nó chừng 15-20 phút nó tiêu thôi, nhưng mà ít nhất nó có thời gian để nó tích hợp vào đó, thì cái đó cũng giúp cho cái sự hình thành của một lớp xơ sụn nó phủ lên bề mặt. Xin nói lại, đây là mất sụn cấp tính, không phải là OA. Ở đây tôi không nói OA đây, tôi nói cho chị là chuyện khác. Đó, thì giờ anh Tùng, chuyên gia, xin lỗi, anh Tùng là trưởng phòng lab, chuyên gia hàng đầu về công nghệ sinh học tế bào gốc nha. Anh nào là có muốn cái gì mà gốc mà nó to lên, nó cũng gọi anh này luôn nha. Cái này là nó có cái vụ gốc to của mấy anh nam ấy đó, là có luôn đó nha. Anh này chuyên gia đó. Rồi anh Tùng cho tôi thêm ý kiến cái chỗ này đi. Phép thầy Đổng, xin phép thầy Long, xin phép hội nghị mình cũng xin có một số ý kiến về cái vấn đề gọi là tổn thương sụn khớp. Thì như thầy Đổng có nói rồi đó, là tổn thương nếu mà osteoarthritis không là viêm xương sụn thì chủ yếu của cái tế bào gốc là điều trị các cái triệu chứng kháng viêm và giúp cho bệnh nhân có cảm giác thoải mái hơn. Mà ở đây mình đang đào cái hội thảo chuyên về các cái chấn thương, thì cái vấn đề về tổn thương xương sụn khớp là cái vấn đề mình được quan tâm nhiều hơn trong cái hội thảo lần này. Thì thực sự là cái việc mà phục hồi xương sụn bị tổn thương luôn luôn là cái vấn đề còn giới hạn trong cái ngành chấn thương chỉnh hình. Mình fix xương được rồi, mình fix gân được rồi, nhưng mà cái vấn đề sụn có phục hồi được hay không thì vẫn là, thì theo rất là nhiều cái Tùng đã làm, Tùng với anh Đổng làm rất nhiều ca rồi, thì theo cái quan sát Tùng thấy hình như là cái số lượng sụn một con người sinh ra chắc nó có giới hạn á anh Đổng. Cái việc mà mình khoan, mình kích thích, rồi mình bơm thêm tế bào gốc tự thân rồi tế bào gốc đồng loại, nhưng mà em vẫn chưa quan sát được là có sự hình thành lại cái sụn, hoặc là cái sự hiện diện thêm vào của tế bào sụn. Cái tế bào ở đó nó có thể hiện diện một cái dòng tế bào, thường phần lớn là những cái tế bào mô xơ, hoặc là có thể là mà cái phần xương thì có tế bào xương nó tới. Nhưng mà có là gọi là tạo cốt bào. Tạo cốt bào nó có nguồn gốc, thường thì nó có nguồn gốc từ bạch cầu. Do đó nên một số tế bào bạch cầu khi mà gây tổn thương nó sẽ chuyển hóa, nó tạo thành tế bào tạo cốt bào hoặc là tế bào hủy cốt bào. Nhưng ngược lại tế bào xương thì tế bào sụn gọi là tạo sụn bào thì nó lại không có cái nguồn gốc đó. Nó có cái nguồn gốc từ phôi thai rồi.
Nghĩa là nó giống như tế bào thần kinh, khi mà mình sinh ra cái số lượng sụn nó có giới hạn. Cho nên cái việc hình thành lại cái tế bào sụn thì em chắc là chưa thấy. Có thể trong tương lai người ta sẽ có cách nào đó, nhưng mà do cái số lượng tế bào sụn nó giới hạn thì nên cái khả năng phục hồi cái bề mặt sụn là đúng ra là chưa quan sát thấy. Có thể nó tăng lên cái độ dày, thì cái độ dày đó có thể là tế bào xơ hoặc là các cái tế bào khác thì nó phù hợp hơn. Thì em xin bổ sung cái đó. Đó, giờ hiểu là cái đường nhựa chúng ta đi mất cái nhựa rồi, chúng ta lấy đá cho đổ lên thôi, tức là mô xơ sụn thôi, chứ không phải là mặc với cái đường nhựa mới. Chính vì vậy những người đó vẫn được, tuy có cái bề mặt tương đối trơn láng, nhưng vẫn khuyến cáo là hạn chế những cái môn mà gây ra cái nguy cơ vỡ cái chỗ đó. Tức là xe không được quá nặng nữa, xe vừa vừa thôi. Rồi bây giờ anh Lương có ý kiến gì? Anh Lương có ý kiến là chúng ta chuyển qua phần báo cáo của công ty ạ. Xin nói là sau cái hội thảo lại dùng cơm trưa nha. Ở đây bệnh viện có nhà ý là tổ chức một cái tiệc linh đình tận niên đầu năm ha. Rồi chúng ta. Kính thưa anh Long, anh Đồng với các anh chị đồng nghiệp. Hôm nay đầu xuân chúng ta đến hội thảo một cái hội nghị bàn chân. Thì đây mà là một cái nội dung mà rất là mới, khoảng chừng gần chục năm nay thì bên các cái hội y học đã đào sâu về lĩnh vực này. Thì cũng rất cảm ơn chỗ bài đầu tiên của anh Viễn, thì cho chúng ta một cái giải phẫu rất là chi tiết và đã mô tả được cái sự linh hoạt của cái bàn chân qua cái nhiều cái hướng vận động cũng như cấu tạo phức tạp của nhiều hệ thống xương và dây chằng. Thì trong cái bài này thì xin hỏi anh Viễn một câu thôi. Trong phần đó thì thực ra là có rất nhiều các bác sĩ chúng ta phẫu thuật bên nội soi á, chúng ta đã sử dụng một cái dây chằng bằng cái mảnh ghép. Mảnh ghép là gân mác bên dài. Là anh có khuyến cáo gì trong cái chỗ bác sĩ chúng ta sử dụng cái mảnh ghép mác bên dài sẽ có ảnh hưởng như thế nào đến chức năng và giải phẫu của cổ chân hay không ạ? Xin hỏi câu đó. Xin cảm ơn cái câu hỏi rất là hay của anh Lương. Thì câu này nó cũng có liên quan tới lại cái chủ đề lúc nãy bác sĩ Dũng có báo cáo là chấn thương gân mắt dài đó. Thì em cũng xin nói cái đoạn đầu là thì đối với cái chuyện mà lấy cái gân mắt dài á, thì em thấy trong các tài liệu về podiatrist là cái tài liệu về cổ bàn chân thì người ta rất là chú trọng cái vai trò của gân mắt dài, bởi vì người ta thấy là cái lực mà xốc bàn chân á, thì gân mắt dài nó đóng vai trò quan trọng, bởi vì mọi người thấy cái tay đòn nó xuyên qua bàn chân luôn. Thế thì nếu lấy đi có vẻ nó sẽ tăng nguy cơ bị lật cổ chân, lật sơ mi. Cái nữa là trong quá trình bước đi, cái sự cân bằng của bàn chân như nãy em nói, cái bàn chân này con thuyền, ở trong nó ngửa lên thì ở ngoài phải có cái đối lại, nó sắp lại. Đó thì cho nên nếu mà có lấy thì em nghĩ cũng cần phải khâu đính lại cái điểm cái gốc của nó vào cái gân mắt ngắn. Xin cảm ơn. Rồi, xin cảm ơn anh Viễn. Phần thứ hai bài của anh Động, đúng là một cái bài này anh đã cho một cái khái quát rất là nhiều các cái bệnh lý về cổ bàn chân. Mà hồi xưa chúng ta thì cứ nghĩ là tổn thương cổ bàn chân thì chúng ta tập trung vào những cái dây chằng hay là những cái chấn thương. Thì trong đó anh có giới thiệu thêm những cái gãy mỏi có cả ở xương bàn và có cả ở xương ghê. Thì có một cái câu hỏi khó, gọi là trên bản thân bác sĩ Lương cũng còn đang rất là khó phân biệt được giữa cái gãy mỏi ở xương ghê nó khác biệt gì cái chuyện mà nhổ cái điểm bám của cái dây gân chảy sau hoặc là cái xương ghê phụ. Khi mà hình ảnh mà tổn thương lên thì sẽ có một số chúng ta sẽ nhầm lẫn giữa hai cái bệnh lý này. Và cũng chia sẻ thêm một ý nữa với các bạn đồng nghiệp là ở bệnh viện tôi cũng đã gặp một số cái trường hợp gãy mỏi, các bạn mới chuẩn đoán nghĩ là một cái u xương, đưa lên rồi điều trị như một cái u xương cho giải phẫu bệnh, nhưng mà tế bào không có gì hết. Thì chúng ta cũng có những anh có những cái kinh nghiệm gì chia sẻ cái nội dung này? Cảm ơn anh Lương. Bây giờ mình có 3 cái từ nè. Thứ nhất là viêm nơi bám con cơ chạy sau, rồi vào xương ghe, viêm thôi nha. Thứ hai là sức nơi bám con cơ chạy sau, sức một phần hoàn toàn nơi bám vào xương ghe. Thứ ba là gãy mỏi xương ghe. Thì 3 cái này là 3 cái vấn đề nó liên quan tới nhau nhưng mà nó không có giống nhau.
Thường gầy mỏi xương ghe á, là nó có một cái quá trình và nó phải có hình ảnh học, là nó đau xương ghe thôi, và trên phim là nó vùng thân xương ghe nó bị, chứ không phải ở cái lồi của xương ghe. Còn nếu mà giả sử như một cái vận động quá tải lặp đi lặp lại á, mà nó rứt cái nơi bám của cái xương ghe lên á, cái như này nói đó, cái xương phụ đó nó rứt ra, hoặc là nó bị rơi từ hôm nào rồi nó nhúc nhích giống như là một cái đứa trẻ nó bị ố plaster này, thì nó không phải là gây mỏi. Mình không được dùng nó là gây mỏi, mà mình nói là viêm nơi bám rồi rứt nơi bám, hoặc là cái chuyện là accessory nerve nó bị inflammation, bị viêm ở đó. Cái chuyện nó viêm có thể có từ trước, nhưng mà nó ổn định rồi khi nó chạy nhảy nhiều cái nó kích thích nó lại viêm lại, nó lại đau, cái này càng ngày cái chỗ đó cái mô xơ nó bao lại, nó u lên, thì lúc đó là chúng ta phải giải quyết cái mảnh vỡ đó, giống như là slasher tôi giải quyết cái mảnh vỡ. Còn gãy mỏi xương ghe là nó cái hình ảnh là phải có hiện tượng song hành, xương nứt và can xương. Còn nếu mà giả sử như không có yếu tố gì hết, mà một ngày nào đó bệnh nhân tới với mình có hình ảnh xương nứt, can xương nó mờ bệt khói, là chúng ta nghĩ là một cái gãy mỏi. Nhưng nếu cái gãy mỏi này mà nó mãn tính, tức là bị lại qua này, thì nó phải là có cái đường trên cái nền calcium đó, nó phải có đường nứt đang tiến triển, tức là và lúc đó chúng ta sẽ dùng một cái vis, chúng ta phải vis lại, ép lại và bất động ít nhất cũng phải được 2-3 tháng trở lên thì nó mới làm được. Đây còn có chuyện có ghép gì không, bơm gì không là tính sau. Còn cái kia là cái nơi bám, và nơi bám nó bị có thể là bị viêm, có thể bị sức cấp tính, hoặc là nó có cái mảnh xương bị rứt ra trước đây rồi nó đi bị lại nhiều lần như vậy, giống như cái bệnh là viêm lồi của xương chày. Cái này dễ biết lắm. Và cái mình khi gầy mỏi xương ghe đó là mình ấn vô nó ghe nó đau, nhưng mà giả sử bây giờ cái chỗ mà bám con cơ vậy sau là cái lồi cụ xương ghe nó lướt qua, là chúng ta nhón lên, đứng nhón trụ lên con cái, đứng một chân cho nó nhón lên mà nó đau, tức là nguy cơ điểm bám rồi, giống như tennis elbow của chúng ta thôi. Đấy, thì đó là như vậy. Xin bổ sung chút xíu, xin phép công ty tí xíu. Cái chỗ mà anh Lương nói về gân mát á, thì ở đây tôi biết các bạn có một số bạn tập viên thì tôi nói là cái này là terrible, khủng khiếp lắm. Không, tôi biết là cái người đó anh em đã đào tạo ra một cái trường phái, và anh em rất là thích mổ gân này vì nó to. Nhưng mà các bạn nghĩ coi bộ nước ngoài nó ngu sao nó không lấy gân to nó làm, tự nhiên nó đè ra con nhỏ làm. Vì chúng ta nhầm lẫn giữa cái làm được và cái nên làm. Chúng ta xin lỗi, chúng ta đi qua đèn đỏ chúng ta là được không? Được chứ. Ở đây có anh nào dám tuyên bố là không bao giờ chạy vào đèn đỏ đâu? Không ai chạy lại chứ, gấp quá. Nhưng có nên làm hay không? Anh uống rượu nhiều anh uống được, chứ anh có nên uống khi chạy xe không? Hai cái khác nhau. Ở đây là nên, tức là cái gân đó nó chắc nó tốt, tôi đồng thuận. Nhưng nó là của gân người chết, gân hiến tặng thì được. Còn anh lấy một cái gân của bộ phận này, anh đập vào bộ phận khác, anh giải quyết cái bộ phận khác nó tốt, nhưng mà nó lại gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho bộ phận này. Cái chất chân của dây chằng chéo trước ở gối cũng quan trọng, nhưng chưa chắc quan trọng hơn con cơ mắt dài ở bàn chân. Thành ra chúng ta chỉ coi đó như là giải pháp cuối cùng khi mà bị tổn thương quá nhiều và không còn gân nữa, mà chúng ta cũng không có cái tư duy là gân nhân tạo. Gân nhân tạo chỉ giải quyết trong trường hợp này đó. Ví dụ giờ đứt 4-5 lần đứt hết gân lấy rồi thì thôi chấp nhận. Thế thôi. Chứ còn cái đó là không có làm nha. Đi báo cáo quốc tế là cái này là tôi với anh bạn nó đi rồi, hội đồng khoa học là nó lên nó kêu terrible liền, là cái nó không nói gì hết trơn nha. Sunrise hoặc là sunset thì nó cũng giống là sun thôi, nhưng mà cái đó tôi nghĩ chắc là sunset đó nha, chứ không phải sunrise. Rồi, mời anh. Xin phép hội trường, tôi là bác sĩ Hoan, hiện đang công tác ở khoa chẩn đoán ảnh bệnh viện Gia 115. Thì sẵn cái câu hỏi của bác làm bên quân y 175 á, thì tôi xin có ý kiến như thế này. Trong những cái trường hợp mình phân biệt giữa gãy xương ghe hoặc là có xương mẻ cạnh xương ghe, đối với tất cả những trường hợp mà gãy mỏi thì thật sự ra đó là hầu như các bác sĩ mình đó, bên lâm sàng từ trước tới nay là chỉ chụp khớp gối chịu lực thôi. Là trên những trường hợp mà viêm khớp gối mãn thì mình mới bàn chân chứ, khớp gối chịu lực. Tôi nói đối với bàn chân hầu như tất cả các bác sĩ lâm sàng không chú ý tới vấn đề chụp bàn chân chịu lực,
trừ trường hợp duy nhất đó là hội chứng bàn chân dẹt. Khi có hội chứng bàn chân dẹt thì bác sĩ lâm sàng mới cho chỉ định chụp X-quang bàn chân đứng, thì lúc đó mới đánh giá chính xác về hội chứng bàn chân dẹt. Còn ngoài ra đối với những cái hội chứng của vòm, đối với những cái trường hợp mà gãy mỏi, nói chung là gãy mỏi là một hội chứng của những cái vấn đề mà hội chứng của tổn thương do suy giảm, thì chúng ta bỏ quên cái vấn đề chụp bàn chân chịu lực. Khi chụp bàn chân chịu lực thì những cái triệu chứng của phân biệt giữa xương mè và gãy hoặc là gai xương của xương ghe chúng ta phân biệt được qua cái bàn chân chịu lực. Chưa kể nếu bác sĩ chúng ta có cho cận lâm sàng làm cái siêu âm, như là báo cáo viên Anh Viễn có báo thì đối với những phần mềm của vùng bàn chân, siêu âm ngày nay cực kỳ hay vì nó có hình ảnh động, đặc biệt là trong cái nhóm gân cơ nông của bàn chân, thậm chí gân cơ sâu cũng có, hoặc là những cái gân cơ mát chày, hoặc là gân cơ ngón bàn gót. Tất cả những cái đó chúng ta đều nên dựa vào siêu âm. Chúng ta không nên dựa vào MRI, không nên dựa vào X-quang. Bởi vì như các bác sĩ như anh Động cũng vừa nói, khi làm chúng ta khảo sát động, tức là có động tác gập, duỗi, xoay trong, xoay ngoài, thì tất cả những cái đó là đều ở trên siêu âm chúng ta đánh giá được. Ngoài ra khi coi được những cái nhóm đó thì chúng ta cũng phân biệt được luôn. Thí dụ như có một khối u nhỏ ở vùng lòng bàn chân thì trên siêu âm sẽ đánh giá cho các bác sĩ được đó là neurinoma, tức là u dây thần kinh. Chúng ta có thể đánh giá được nó có thể là một dị vật nó tạo ra một khối. Chúng ta có thể đánh giá được ví dụ như u mỡ hoặc là u bã đậu. Siêu âm rất quan trọng mà ở đây hầu như chúng ta quên vai trò của siêu âm trong cái vấn đề y học này. Thì sẵn đây thì tôi cũng có đặt câu hỏi, đó đúng chính là đặt câu hỏi vậy. Thì đó là về chấn thương. Đối với y học thì khi nào các bác sĩ sẽ cho chỉ định là chụp bàn chân mà theo cái kiểu thường, khi có chấn thương rồi đó, mà khi nào thì bác sĩ nên cho chỉ định chụp bàn chân động, tức là bàn chân chịu lực, thì như vậy nó sẽ giúp cho hơn. Đối với cái quan điểm của bên bác sĩ chẩn đoán hình ảnh thì chúng tôi thường là sẽ xin kết hợp là giữa X-quang và siêu âm thì sẽ phân biệt được cái đó, không cần phải lên cái MRI. Đố đế lắm thì mới vậy. Và cái nữa, đối với hậu phẫu, y như hình các bác sĩ báo cáo viên vừa nói đó, thì khi mà mình đóng những cái nẹp vít rất nhiều thì không biết nó có tổn thương cái khớp sopa hoặc là khớp Clisfren hay không, thậm chí góc bô le chúng ta hay không, thì MRI lúc đó chịu thua vì là vít là kim loại. Thì ngày nay chúng tôi có CT, thì trên CT đó chúng tôi có thể đánh giá cái vít đó nó đánh đúng khớp của cái xương chúng ta làm hay không, có phạm vô cái khe khớp sopa hoặc friend hay không. Thì tất cả những cái đó là sự kết hợp của X-quang, siêu âm, CT và MRI. Cảm ơn anh. Thì đồng thuận với anh thôi, tại vì phần mềm là phải ưu điểm là phần mềm nông là siêu âm là số 1 rồi. Và siêu âm mình có thể khảo sát cho nó gọi là linh hoạt hơn. Còn những vị trí khác thì là như vậy. Còn riêng cái bàn chân động nó có rất là nhiều chỉ định. Ví dụ như là tổn thương khớp răng người ta có chỉ định đó. Rồi là bàn chân bẹt là của khớp răng là bình thường nó kín đáo lại nhẹ, bình thường không thấy. Khi mà đứng lên xong rồi mới thấy nó tách ra, vân vân. Thì tôi cũng đồng thuận là không nên chỉ định MRI. Thói quen là bây giờ cái MRI tôi nghĩ là nên đi theo cơ bản, tức là X-quang thường quy, X-quang đặc biệt, tức là động hoặc là những tư thế đặc biệt, hoặc là siêu âm, đặc biệt là vùng mô mà tương đối là nông mô nông không có quá sâu, thì tôi nghĩ cái đó là ưu điểm cao. Rồi để tiếp tục chương trình thì mời các bạn bên công ty Step có cái phần báo cáo. Sorry với đề Dr. Bagano. Phương ơi, em nói tiếng này Bagano lên rồi đó đúng không? Cho bà đội nghe cái báo cáo Step luôn cũng được nha. Rồi mời em. Em có 15 phút nha. Thưa quý đại biểu cùng các anh chị có trong hội nghị ngày hôm nay, em Diễm My là đại diện thương hiệu Step. Hôm nay em sẽ trình bày về hiệu quả của lót giày y khoa trong
bệnh bàn chân và thể thao. Thì em sẽ đi qua một số nội dung chính như về giới thiệu công ty, công nghệ máy đo chân, tính năng đế lót giày và ứng dụng của lót giày y khoa trong hỗ trợ bệnh bàn chân và thể thao. Thì đầu tiên thì hệ thống giày dép sức khỏe Step thì trải qua hơn 12 năm đã và đang là cái đơn vị đứng đầu về cái ngành hàng giày dép sức khỏe tại Việt Nam, và cũng là đơn vị phân phối độc quyền những cái thương hiệu giày dép sức khỏe tại Mỹ như là Spenco, Ajax, Revitalize, và những cái thương hiệu này đã có từ lâu đời hơn 77 năm và phân bố hơn 90 quốc gia trên toàn thế giới. Tiếp đến là về công nghệ máy đo chân thì cái hệ thống Step sở hữu rất là nhiều dòng máy về cái công nghệ đo chân này, đặc biệt là cái công nghệ đo lực tĩnh về bàn chân. Thì với khoảng 3.744 điện trở cảm biến lực đo chính xác đến từng 0,1 mm và thời gian đo chân chỉ tầm khoảng 10 giây. Và máy sẽ cung cấp được cái bản đồ chi tiết về áp lực, độ vòm từng bàn chân, xác định được cái điểm áp lực tỳ đè maximum là ở đâu, độ sâu từng vòm chân và xác định được từng kiểu vòm bàn chân như là vòm bàn chân bẹt, mức độ bẹt 1, 2, 3, mức độ nhiều như thế nào, vòm bàn chân trung bình, vòm bàn chân cao. Đồng thời máy sẽ có gợi ý những cái đế lót giày phù hợp với từng kiểu bàn chân khác nhau. Đồng thời khi có công nghệ máy này chúng ta có thể kiểm tra được cái sự cải thiện về bàn chân qua từng thời điểm như là 6 tháng, 10 tháng, 1 năm. Đây là hình ảnh để thấy được cái sự cải thiện của một bé 14 tuổi. Bé dùng từ đế lót giày y khoa và dép y khoa tháng 7 năm 2022 đến tháng 5 2023 là khoảng là 10 tháng. Thì trên đây thấy được cái sự cải thiện về cái áp lực bàn chân, áp lực là nơi đỏ đậm, trọng lượng tập trung ở vị trí đó nhiều. Đồng thời là cải thiện về cái độ vòm bàn chân sau 10 tháng. Tiếp đến là về tính năng của đế lót giày y khoa có gì. Thì với cái khung định vị nâng vòm đạt theo tiêu chuẩn y khoa có 2 tính năng chính, đó chính là chỉnh hình cái cấu trúc giải phẫu bàn chân để giảm cái sự xoay lệch, cái sự quay sấp quá mức của bàn chân và hỗ trợ những bệnh lý về bàn chân như là bàn chân bẹt, hỗ trợ khớp gối, lật sơ mi trong thể thao. Đồng thời với cái tính năng này nó còn có là với cái cấu trúc này thì nó có cái tính năng đó chính là phân bổ cái áp lực được đồng đều trên toàn bàn chân, từ đó sẽ hỗ trợ những cái bệnh lý như là về viêm cân gan chân, viêm gân a xin, u thần kinh mật tông. Em sẽ có cái clip, anh nhờ anh Thái mở clip giúp em ha. Mời mọi người xem. Đây là sự chuyển động của khi mà bàn chân đặt trên đế lót giày chỉnh hình. Với khung nâng đỡ vòm thì nó sẽ giúp hỗ trợ cái cấu trúc cơ vòm chân được đúng vào những cái vị trí khớp, đồng thời là giúp phân bổ cái áp lực đồng đều. Cái hệ thống 3BOD là màu xanh, màu đỏ đó, nó sẽ có cái chức năng đó chính là tránh cái sự quay ngửa quá mức và đồng thời giảm sóc. Cái đệm gợn sóng màu đen sẽ giúp giảm lực, giảm sóc ngay vị trí này và tăng cái sức bật, đặc biệt là đối với những vận động viên mà bật cao, bật xa. Thì ngoài ra thì cái chất liệu của đế lót giày y khoa này cũng đảm bảo được cái tính êm ái, chịu lực, và đồng thời là cái bề mặt tiếp xúc với bàn chân phải có cái đủ độ ma sát để tránh cái sự trơn trượt ở trong giày. Đồng thời có thêm cái công nghệ là kháng khuẩn khử mùi để giúp cho người mang có thể mang được trong một cái ngày dài. Và cái cơ chế này khi mà không có đế chỉnh hình thì mình thấy được cái áp lực phân bổ ở gót và mũi rất là nhiều, nhưng mà khi dùng đế lót chỉnh hình thì cái độ lực này được phân bổ đều. Đồng thời cái hình bên phải này chúng ta sẽ thấy được cái sự quay sấp của cái bàn chân đối với bàn chân bẹt thì ổn định hơn và tăng cái sự thăng bằng, dáng đẹp hơn.
Để tăng cái sự tiện ích cũng như là cái thời gian mang cho những bệnh nhân thì hãng cũng cho ra đời những cái dòng dép với những cái tính năng đầy đủ như là một cái đế lót giày y khoa phù hợp với hoạt động sinh hoạt của bệnh nhân. Thì tất cả các lót giày y khoa và giày dép y khoa đều đạt cái chứng nhận y khoa của Hiệp hội các bác sĩ chỉnh hình bàn chân Hoa Kỳ và được kiểm định khắt khe theo tiêu chuẩn này, và hàng năm đều có cái sự kiểm định này. Với những cái chứng nhận của Hiệp hội các bác sĩ chỉnh hình bàn chân của Mỹ, ABMA, chứng nhận ISO quốc tế và chứng nhận của châu Âu. Tiếp đến em sẽ nói về cái ứng dụng của đế lót giày y khoa trong thể thao và hỗ trợ về bàn chân. Thì đối với bàn chân bẹt thì tùy vào cái loại bàn chân bẹt, như bẹt mềm thì đối với trẻ em thì em sẽ dùng cái loại lót giày y khoa Ajax L420C, L420Y tùy vào cái độ tuổi bàn chân của bé. Đối với người lớn bàn chân bẹt thì em sẽ dùng cái loại lót giày Total Support Original. Tiếp theo thì bàn chân bẹt cứng hay là bàn chân bẹt gân ngắn thì sẽ có những cái đế lót giày đề xuất tương ứng để đảm bảo được cái sự cân chỉnh, đồng thời là cái tính linh hoạt của bàn chân trong lúc mà vận động. Tiếp theo đó chính là đối với bàn chân vòm cao thì hỗ trợ những cái triệu chứng như là viêm gân axin hoặc là u thần kinh mật tông. Thì đối với những cái bệnh lý này phải phù hợp với cái kiểu bàn chân và tính chất của bàn chân đó. Thì cái chất liệu của những cái đế lót dành cho những cái triệu chứng này thì phải đảm bảo được cái độ êm, độ phân bổ, được cái áp lực đồng đều trên trên đôi bàn chân. Tiếp theo thì đối với bàn chân trung bình xảy ra ở bệnh lý viêm cân gan chân hoặc là mụn cóc vết chai chân thì cũng tương tự, những đế lót giày này cũng phải đảm bảo về cái tính chất của bàn chân và bệnh lý. Về viêm cân gan chân thì cũng có một cái khảo sát của em sẽ có cái đường link ở gửi trong mail cho mọi người. Thì cái nghiên cứu về viêm cân gan chân khi sử dụng đế lót giày y khoa thì vừa sử dụng đế lót giày vừa sử dụng dép thì tăng cái tính hiệu quả, chỉ trong vòng tầm 2 đến 3 tháng thì cái hiệu quả nó sẽ cao hơn. Tiếp theo là một cái thử nghiệm lâm sàng của đế lót giày y khoa trong chạy bộ. Thì khi đây là một nghiên cứu của tiến sĩ bác sĩ Ambed ở Đại học Boston, Anh. Nghiên cứu trên 37 vận động viên và trên đế lót giày Ajax tùy vào cái mức độ, tùy vào cái kiểu từng vòm bàn chân sẽ có những cái đế lót giày tương ứng để theo cái nghiên cứu này. Thì kết quả thu nhận được khi mà không có đế chỉnh hình và có đế chỉnh hình thì thấy được khi có đế chỉnh hình thì tăng cái sự thoải mái lên đến là 2 điểm, và cái tốc độ cải thiện về vận tốc lên đến 0,41 và giảm chấn thương lên đến là khoảng 18%. Thì điều này cho thấy được là khi dùng đế lót giày y khoa trong môn chạy bộ hay trong thể thao thì cái điều quan trọng đó chính là giảm chi phí chấn thương cho các vận động viên. Và đế lót giày y khoa cũng hỗ trợ trong những cái môn như là chạy bộ, giống như chạy địa hình hay chạy row, thì sẽ tùy vào cái kiểu vòm bàn chân của vận động viên, cũng giống như là từng bộ môn sẽ có những cái đế lót giày tương ứng. Chạy địa hình, bóng đá thì có những cái tính chất về cái môn chạy này hay là môn bóng đá này thì có cái sự làm cần cái sự nhẹ của chất liệu và tốc độ của vận động viên, thì đế lót giày đảm bảo được những cái yếu tố đó cho người chơi. Ở trong môn bóng rổ hay bóng chuyền cũng tương tự như vậy. Tất cả các môn thì cũng sẽ dựa vào vận động viên có kiểu vòm chân như thế nào thì sẽ có những cái đế lót giày tương ứng. Đế lót giày y khoa còn giúp cho trong cái hội chứng viêm khớp dạng thấp hoặc là bàn chân tiểu đường trong cái sự giảm biến dạng về bàn chân, vì đế lót giày giúp giảm cái áp lực được phân bổ đồng đều, đồng thời là giúp cân chỉnh những cái vị trí khớp để tránh cái sự biến dạng về bàn chân. Đây là một cái nghiên cứu của bác sĩ Fernandez năm 2013 và cộng sự trên 117 người,
17 bệnh nhân có tiền sử bàn chân tiểu đường. Thì trước điều trị và sau 2 năm có dùng đế y khoa và dép y khoa thì cái kết luận này cho thấy được giảm cái tỷ lệ phát loét lên đến 64% và giảm về tỷ lệ đoạn chi 48%, từ đó giúp giảm cái tỷ lệ tử vong đối với người bàn chân tiểu đường. Sản phẩm của Step thì rất là đa dạng phong phú để phù hợp với điều kiện sinh hoạt cũng như là tăng cái thời lượng để cho bệnh nhân có thể hỗ trợ tối đa. Thì có dép y khoa, sandal, giày đi bộ. Đồng thời thì còn có dép y khoa để giúp cho các vận động viên hoặc là người chỉ huy thể thao trong cái việc là phục hồi sau khi chơi thể thao. Và tương tự là rất là nhiều mẫu mã đế lót giày phù hợp tương ứng với từng bệnh lý, từng môn thể thao, từng kiểu chân khác nhau. Thì hiện hệ thống của giày dép sức khỏe Step có 2 chi nhánh ở 64 Nguyễn Thiện Thuật, phường 2, quận 3 và một trung tâm ở trung tâm Takashimaya, quận Nhất. Thì cũng cảm ơn quý anh chị cùng quý đại biểu đã cho công ty Step có buổi báo cáo ngày hôm nay để nói rõ hơn về cái tính năng của đế lót giày y khoa trong thể thao. Em cảm ơn ạ. Alo. Cảm ơn Step. Tôi cũng là một trong những người đã kết nối với công ty Step này chắc cũng hơn 10 năm rồi. Ngày đầu thì tôi chỉ nói cái này là công ty này thường xuyên cải tiến sản phẩm, đa dạng sản phẩm và rất quan tâm tới yếu tố người tiêu dùng. Đặc biệt là chúng ta biết cái bàn chân bẹt hay là những cái bàn chân biến bất thường ở trẻ em á, con mình sinh ra mình đâu có phải mình muốn là thẳng nó thẳng đâu. Thì cái này nó giúp cho thứ nhất điều chỉnh, đặc biệt ở trẻ em, điều chỉnh lâu dài đó. Còn đối với người đã định hình rồi thì giảm bớt yếu tố chấn thương rủi ro đó, và qua đó cũng giảm đi cái chi phí điều trị, tăng cái hiệu suất làm việc hay là vận động lên. Thì tôi cũng cảm ơn công ty Step và hy vọng mà sắp tới công ty có trình bày nhiều dòng giày nhưng mà tôi không biết có đủ hết không, hay là chỉ trình bày quá trời nhưng mà đem về Việt Nam có 2-3 thứ thôi đấy. Hy vọng là nếu có thì cũng cho đủ để anh em chúng tôi có thể sử dụng. Rồi giờ để tiếp tục chương trình thì mời MC kết nối với lại Dr. Bagano. Vâng, để tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với phần tham luận của bác sĩ Nicholas Pagano, là bác sĩ phẫu thuật bàn chân, giáo sư y học bàn chân tại Đại học Temple, Hoa Kỳ, chia sẻ về 2 chủ đề. Chủ đề đầu tiên là bệnh bóc tách sụn xương ở xương sên. Chủ đề thứ hai là biến dạng bàn chân bẹt, lựa chọn điều trị hay là phẫu thuật tái tạo. Phần tham luận trực tiếp sẽ diễn ra tại hội trường kết hợp với hình thức trực tuyến thông qua phần mềm MS Teams và Zoom. Phần PowerPoint tiếng Việt mình sẽ được chiếu song song bởi 2 màn hình chiếu phụ. Và đồng thời chúng ta sẽ không nhắc đến ông Jeff Antonioli, CEO của công ty giày dép y khoa Revitalize, nhà tài trợ chính của bài trình bày của bác sĩ Nicholas Pagano. Hello, ladies and gentlemen. Continue with our conference. We come to the presentations of Dr. Nicholas Pagano, a podiatric surgeon and professor at Temple University's of Podiatric Medicine, sharing on the 2 topics. All right, Loy, here is part 2. This is our osteochondral dome lesions. Again, this is just an overview of the osteochondral dome lesions of the talus. Flat fit, treatment options, reconstructions, and management discussed directly in the combined online via MS Team and Zoom. At the same time, we cannot have but mention Mr. Jeff Antonioli, CEO of Revitalized Medical Footwear, the sponsors of Dr. Nicholas Pagano's presentation. So now welcome to stage Dr. Pagano. Thank you, everybody. I'm really honored and excited to be here to speak to you about podiatry, about osteochondral dome lesions, as well as flat foot. So I'm going to share my screen and get right to it, if that's okay.
So as it said, I am a representative from Revitalign. I'm a podiatrist located outside of Philadelphia, Pennsylvania. Revitalign is part of the Waco Shoe Company that creates insoles as well as a multitude of beautiful shoes. So for our first lecture, we're going to be talking about osteochondral dome lesions of the talus. Again, as they said, I'm Dr. Nicholas Pagano from the Waco Shoe Company and Revitalign. I practice podiatric medicine and surgery in Philadelphia, Pennsylvania, and the name of my practice is Barking Dogs Foot and Ankle Care. I also teach pediatrics at the podiatry school in Philadelphia. Hello? Hello? Can you connect with our conference? But everybody's welcome to join the talk, of course. So, you know, I'm a member of the American Podiatric Medical Association, a professor at Temple. It an honor to share my love and enthusiasm for podiatry and improving the overall health of all of our patients. And part of the Hippocratic Oath talks about first do no harm, but also I'm part of serve others, love others. And Loy, I tried to write something in Vietnamese. I tried to say it last night, but I do not have the appropriate accent. But from my understanding, this does mean that I'm honored to speak to you, and I look forward to all of your questions. So transchondral dome lesions, just a quick definition and history. It's a localized injury to the articular cartilage surface of a joint, as well as the corresponding subchondral bone. So when we're talking about the ankle joint and the talus has a large covering of cartilage where it articulates with the ankle. Why does it occur? It's compression and separation of the fragment in the dome of the talus. So the fragment may heal, but if it doesn't, it undergoes avascular necrosis. So you actually can lead to bone death in the area, which can lead to significant pain. Historically, Dr. Koenig coined the term osteochondritis dissecans, which basically means inflammation of the joint, with dissecans meaning to separate from the lapidus, from the Latin term, and the end result being arthritis in the ankle joint. This can occur from trauma, which can lead to that avascular necrosis. Some people will have a congenital predisposition for separation. There can also be hereditary factors, and we will speak about one of the major hereditary factors of foot position, one being pes planus or flat foot. You can get embolism of the peripheral arteries. One thing of significance is the anatomical arterial supply to the talus, which is very poor. So that's why you can get this avascular necrosis that can occur. You can also have an endocrine imbalance at the time of puberty, as well as developmental abnormalities. Incidence, it occurs in about 0.09% of the fractures. It is 1% of all talar fractures, and it accompanies about 0.002 cases per 1,000 people. Osteochondral dome lesions account for about 4% of all osteochondritises, with osteochondral dome lesions ranking second behind the knee, which is primarily the lateral aspect of the medial epicondyle of the knee. There's a slight majority in males, but I will say that in current sports in our world, female participation has increased significantly. So I do think when this data was received, I think maybe the slight majority is in males, but I think it's gonna change. But one thing that's so important about osteochondral dome lesions is it is one of the most commonly misdiagnoses.
Your patients, guys, and ladies will usually have a chronic presentation due to the lack of healing from some form of precipitating injury. The mechanism of action is commonly an inversion sprain of the ankle. So there's always a history of ankle sprain, which especially with my students at the medical school, we talk about the importance of getting a good medical history. Because a lot of times, and there was a study that showed 75% of your diagnosis can come from your history alone. So when you have a patient coming in with chronic ankle pain, it's important to find out where they've been. You know, oh yeah, Dr. Pagano, I had a ankle sprain playing with the kids out in the front yard, but you know, I walked it off, but it's just never stopped swelling. Would be a great example of a patient that I see in my office. So the ankle may never completely be asymptomatic after the ankle sprain heals. And the most common symptoms are pain, swelling, stiffness, ankle instability, and people will report a locking. And I'm sure you guys in your sports medicine society have heard patients talk about that locking. And a lot of it has to do with that decreased range of motion that can associate with it. They'll get pain with activity. They'll have daily pain. They'll even report night pain and swelling, as well as loss of subtalar joint motion. I'm going to be honest, a lot of my patients don't tell me they have a loss of subtalar joint motion. That's usually something that we come up with based on our physical exam, right? So Burnt and Hardy is the primary classification system. Classification systems, as you guys know, are extremely important so that we can talk to one another across all disciplines. So Burnt and Hardy, all the way back in 1959, determined that the main cause of OCD was trauma. And they defined a mechanism for both medial and lateral lesions. And then also the findings of radiolucent defects are seen on CAT scans. So your 4 stages of osteochondral dome lesions, according to the Burnt and Hardy classification, is stage 1. There's a very small area of subchondral bone compression. So that inversion ankle sprain leads to that pressure along that medial talar dome into that tibial plafond. Next, stage 2, you get a partially detached osteochondral dome lesion. So the fragment is now loose, not completely detached, which once it becomes completely detached, you get stage 3, which is that completely detached fragment without displacement, and it remains in the crater. So if you think about the anatomy of that talus with that smooth covering of cartilage, this, because it is usually a circular or an ovoid shaped damage, that does create that crater of the underlying subchondral bone. Next, stage 4, you get a completely detached piece and it displaces from the crater. So a lot of times on your radiographic imaging, and you can see in this image here on the right-hand side, stage 1, I hope you guys can see my arrow. Can everybody see my arrow? Thumbs up, yes? There we go. But you can see stage 1 has this area where there is definitely closure of the ankle joint space. See that little area here? Then on stage 2, all of a sudden you get this partially detached area right here. Stage 3, you get that completely detached fragment without displacement and remaining in the crater. Now, just to point out, radiographic imaging will usually be able to visualize stage 3 and also stage 4. Stage 1 and stage 2 oftentimes are very difficult to see, primarily because on stage 1, it's just compression of the area, where stage 2, you only have a partial detachment. But stage 3 and stage 4, you got a loose body floating around. So how else can we classify it? Prish did it with MRI and arthroscopy-based findings, where grade 1 had shiny, intact, and firm cartilage in the injury. Grade 2 was intact but soft cartilage.
and grade 3 had frayed cartilage. CT staging classification by Furkel showed a cystic lesion at the talar dome in stage 1. Stage 2, A and B, A showing the cystic lesion within the dome of the talus, and stage B showing an open articular surface lesion with an overlying non-displaced fracture. So these kind of line up with Burton Hardy, because then stage 3 on that CAT scan, you get that non-displaced lesion with lucency, right, which talks about it still being in that defect. Then stage 4, just like Burton Hardy, you get your displaced fragment. So where are these lesions located? These black marks indicate where the sites are. 43% of these lesions occurred laterally in the middle third of the talar dome. 56, so more of them. Now remember, the one major reason for these is inversion sprains, is that posterior third of the talar head, well over 55%. Rankin, Dr. Rankin, who is actually a physician in the Philadelphia area, so we have a lot of hometown pride here in Philadelphia, just to let you guys know, showed in 424 patients revealing a medial central dome and a lateral central dome, because central lesion, and then also of note, because you have Rankin finding medial/central lesions, that it can occur in the center of the talus. So lateral lesions are usually from an inversion force applied to a dorsiflexed foot coming up. The wider anterior portion gets wedged into the mortise. I always remember from medical school about the conicity of the talar dome. The talus and the talar dome, where the tibia and fibula form that talar dome, it's wider anteriorly, wider in the front than it is posteriorly. So that lateral lesion with a dorsiflexed force, you can imagine, slams that talus into the bottom of the tibia. The ligaments in greater force then can rupture, creating a shearing force, which creates a shallow wafer-like lesion, and the lateral lesions are seen more in the grade 4 classification. Your medial lesions involve the posterior third of the talus, and this is your inversion force and plantar flex with lateral rotation of the tibia on the talus. This is your classic lateral ankle sprain, team. And basically, as that ankle rolls out and that talus abuts into the tibia with that rotation, the lesions are usually deeper, with the deltoid ligaments rupturing in severe force. And again, central lesions are rare. So what goes wrong? An inversion sprain, either type with dorsiflexion or plantar flexion. The fracture, because this is actually a fracture of the cartilage, extends through the subchondral bone, creating the fragment. If it's stabilized, which is rare, capillaries can then extend across and promote healing. And this is a really important point, because a lot of times, guys and girls, this is not stabilized. Remember, this is one injury that tends to go unnoticed and undiagnosed. So while they'll have that injury to the cartilage, there will be motion. So if there is motion, they are obstructed by fibers. They obstruct fibrous tissue formation, and the blood supply is cut off. And this is when non-union can occur, and you get into your stage 4 lesions. So usually there's a lucency on plain film well after the time of injury, and the patients will present to your clinic because they're not getting any better from this ankle sprain that may have occurred even months in advance. So the cartilage responds different to the underlying bone fragment, and times remains intact and attached to the adjacent cartilage. And the way I want you to think about it is that there's actually bone death underlying the cartilage. So that's why you get a trampoline effect. How you have almost a taut surface with that cartilage sitting on it, but the damage continues because you don't have that underlying subchondral bone intact. So then if the cartilage is damaged, if it becomes necrotic and resorbed and alignment is off, this is when arthritis occurs from this type of injury. So how do you image? Plain film radiographs or x-rays, AP and mortise views are most helpful.
but sometimes they're less sensitive as some lesions are not evident. Remember, we were talking about stages 1 and 2. So it's better seen in the setting of osteonecrosis once that lucency is evident. And I have an image of that. Also, you get to see the sequestered portion of the injured talus. Next, in the CAT scan, it's very reliable. It's good because on your CAT scans, if it's not standard for your CAT scan build company to actually get 2-millimeter cuts. Good definition of the cortex, better than MRI. CAT scans in general are better for visualizing bony issues. MRIs are better for soft tissue, in my opinion. So MRI, cross-sectional imaging, and they can help with stability of the lesion. And they can also help with the staging of the lesion by evaluating the fragment. And also in your T2 images on your MRI, you'll get an uptake, you'll get an increase because T2 images really, really highlight where there's fluid, right? Fat, inflammation, tumors. So that's where this is very, very helpful. And then bone scans are sensitive, but not specific. So a lot of times in a bone scan, it can be difficult to differentiate. In this paper in 2022, Griffith talked about talar dome osteochondral lesions pre and postoperative imaging. And he felt that high resolution magnetic resonance imaging, ideally combining small field of view surface coil with ankle traction, optimizes visibility of most of the clinically relevant features of both pre and postoperatively. Here's a great image of an X-ray, guys and ladies. I'm not trying to leave out our female physicians joining us. Here you can see this obvious difference in the lucency of the talar head. Here is that inside medial malleolus. So you can see this fragment is still in place. Over here on the image on your right, you can see there's been bone death. These are obvious. They don't necessarily necessitate more imaging. However, when imaging is available, it can always be helpful for preoperative planning. Here on CAT scan, here we talk about because of this visualizes bone the best, it's very clear the deficit that this lesion is causing. Here you can see on that axial view, the actual punched out circular lesion along that portion of the talus. And here on your axial imaging, or coronal, pardon me, coronal imaging, you can see not only the cartilage damage, but also the bone death that lies underneath it. And we will talk about surgical intervention because this is actually one of my favorite surgeries to do. Here on MRI, you can see on these T1 images, just that deficit of bone. T1 images, I always tell my students, looks exactly like an X-ray, except the soft tissue is there. So you can see the whitening of the bone. And here on these sagittal cuts, you can see that defect here. Again, on that coronal cuts, you can see that defect that is still lying in place, but there is definitely a little bit of a partial detachment seen here. So now we have our diagnosis. Let's treat it. So stage 1 and stage 2 in general can be treated conservatively. It is always very beneficial to give the patient an option of conservative treatment versus advancing directly into surgical intervention. So in stage 1 and stage 2, you want to reduce your activity and limit your ankle motion, have limited ankle motion. You immobilize for a period of 4 weeks initially. You can cast them, you can put them into a walking boot and crutches for a better lifestyle. But I always write, and I don't know if you run into this with your patients, but if you put them into a walking boot, they can easily be removed. So it can always be very frustrating if you put a patient into a walking boot and they come back in 4 weeks without any improvement, and the walking boot is in perfect condition because they have never really worn the walking boot, and they were not being adherent to your treatment plan as a physician. So can you trust them, right? I deal with a lot of kids. We see a lot of pediatric patients in my practice.
So most of the time in children, I put them in a cast because I am currently the father of an 11 and a 9-year-old child who tends to not listen to me in general and do what they want to do. Stage 3 is conservative or surgical, right? When you get into stage 3, stage 4. This can have longer conservative care based on the symptoms and imaging. So you may have them immobilized for longer than 4 weeks. Excision or curettage, if no improvement, going in and removing that fragment that is creating the pain and curetting the area out in order to get to good, healthy bone. You can remove the fragment. Also, you may need to fixate if the lesion is larger. And we will talk about those procedures. If it is a lateral lesion, early surgical intervention can be performed or expect surgery to be on its way. When you have continued conservative care, you have not gone the surgical route. Physical therapy is the key to restore proprioception lost due to the precipitating ankle inversion injury. One thing that I think is so important with ankle injuries is preventing recurrence, which will land them in the operating room. So once you get them into a healing phase, it is wonderful to utilize our physical therapy friends to come and help them return that proprioception. Proprioception being the ability to sense positional sensation distal and away from the center point of the body. So after a period of immobilization, orthotic intervention is key in the world of conservative care. Prefabricated orthotics, which are focused on controlling subtalar joint range of motion and pronation or supinations dependent on the biomechanical deficits. Deep heel cupping can help stabilize your subtalar joint. And if you think about it, that frontal plane motion that occurs in the midfoot and the subtalar joint, not just dorsiflexion and plantar flexion, needs to be controlled. I always talk about that windshield wiper effect when I'm talking to my patients. If you do not control that, then the area of that osteochondral dome lesion will continue to be irritated. So you want to get deep heel cupping to stabilize that subtalar joint, proper support of the medial and lateral arch, and forefoot support so that you get the entire gait cycle controlled. Custom molded devices are very beneficial to address significant first foot deformities like first metatarsal elevatus, rigid cavovarus deformities. If you do run into patients with spastic cases, so we're talking about cerebral palsy or, drop foot, anything that can create monoplegia, AFOs, ankle foot orthoses, or MAFOs for spastic cases, because that requires you to lower leg control. So what about surgical options, right? Here's an image of what the osteochondral dome lesion will look once you get through. And what I want you to notice is here, as we were talking about that beautiful cartilage coverage of the talus, you can see this punched out hole. And for anybody that has been in surgically, when you're trying to fuse a joint, like a lot of times in podiatry, for severe joint arthritides, the solution is fusion. This is actually the color of bone that you want to see, almost like a nice, healthy yellow color of that subchondral bone. But here in a subtalar joint, or I'm sorry, in the tibiotalar joint, you don't want to see that, because then you know that your cartilage has been damaged to the point where there is significant loss of cartilage. My treatment of choice for osteochondral dome lesions is arthroscopy. I think that in the right hands, arthroscopy can evaluate and actually get you a better finding on your patient versus MRI versus CAT scan, because it is quick, direct visualization with the camera. The ease of use leads to
quicker recovery time, and full return of activity. Curettaging and drilling promotes vascular ingrowth and the formation of connective tissue and fibrocartilage. I want to go back, physicians, to the one slide where I talked about why osteochondral dome lesions occur, primarily because of the delay in treatment. The delay in treatment leads to that lack of formation of connective tissue because it is not immobilized. Cancellous bone graft can be utilized. When you are using bone graft, you are unable to do this with arthroscopy. If you are going to be using cancellous bone graft, it's usually because the defect is too large. You can only drill so much. In that scenario, a lot of times you have to do what we call a cut down of the medial malleolus, where you perform an osteotomy of the medial malleolus, depending on where your lesion is, to properly visualize. And sometimes if the fragments are large enough, you can perform a straight open reduction internal fixation. So some of the other treatment options that you have, the oats, where you do a transfer of an osteogenic allograft, and this is usually grabbed from the knee. In my operating room, podiatrists are limited to below the knee. So a lot of times in my cases, the oats grafts is something that is donated via cadaver or fresh, which if the defect is large enough, we will get our orthopedic surgical friends in to help us to get that graft for us. So you will be harvesting cartilage from somewhere distal as well. Also, fibrant sealant. I've used this for small deficits. And fibrant sealant, this is the image that you see here, full of chondrocytes. It has a physiological glue, and it can secure the fragment. You can also use absorbable fixation or removable K-wires. Autogenous bone grafting is usually very helpful. Autologous chondrocyte transplantation can be helpful as well. And also, this is definitely not something that I run into, but the tailor head replacement grafts, which is very interesting, which comes from a cadaver. It's very complex because it takes very, very accurate measurements. Also, the side has to be the correct side of the talus that you are replacing it with. But also keep in mind, when you go with a tailor head replacement graft, one of the major issues with the talus, physicians, is the lack of blood supply to it. Ankle joint arthroplasty for severe degenerative arthritis, going in and doing a total ankle joint replacement can be beneficial. And if you ever run into long-term failure, the throwaway is ankle joint fusion, going in, clearing off the cartilage from the articulating surfaces. If there's too much of a deficit, putting in a bone graft and fusing that either with a nail or crossing screws. In this Barbier study of osteochondral dome lesions from Orthopedic Traumatology and Surgical, 2023, management with AOFAS courses greater than or less equal to 80. In 80% of the cases, return to sports is feasible in 80% of the cases at 6 months, which is progression is satisfactory after treatment. So we talked about in the other study about the one surgeon preferring MRI. This surgeon preferred CT classification. However, why I put this into this lecture is I thought it was a very important point. This physician waited 6 months of conservative care prior to going in and surgically correcting the problem. And I just put in my 2 cents, where I prefer a combination in a perfect world, but a lot is dictated by the patient's coverage in our world. So here is my bibliography. If anybody is interested in foot and ankle, if you are not aware, if you guys are not familiar with McGlamory, McGlamory is we would refer to it as the major reference in foot and ankle surgery for podiatrists.
And again, thank you. I believe, I don't know if we are taking a break or if we're going right into flat foot. Anybody want to guide me on that? Yeah, We please. can continue, starter. Everybody can hear me okay? Everybody's having a good time? Yes. Okay. So now we move on to flat face, sir. Perfect. All right. So we've already made our introductions. However, we are going to be discussing one of my favorite subjects. Do you guys are you guys able to see my screen yet? Yes, we can see this. So continue, sir. Thank you. So what I want to go over is the treatment options for flat feet, as well as reconstructive procedures and management. So the goal of our lecture is to give you a review of the medical conditions known as flat foot that's very common in the population. You're going to encounter these as a practitioner, and one thing that is very important is the team approach to care. You heard in my last presentation about my utilization of radiology, surgical intervention, as well as physical therapy. And I cannot reinforce how important the team approach and utilizing our colleagues for better outcomes of our patients. So my focus is to talk about definition, clinical presentation, treatment options, including conservative and surgical interventions. This is one of my favorite slides. I use this in my pediatrics class at Temple because it really gives a very, very wonderful breakdown of two of the major deforming forces in the foot, one being pronation, the other being supination. Pronation deformities, as you can see, has to do with CCPV or complex congenital pes valgus, tarsal coalitions, calcaneal valgus, flat foot, which we are going to be focusing on in this lecture, and pediatric hallux abductovalgus. What I love about this graph, ladies and gentlemen, is dependent on the severity, right? With complex CCPV, dependent on the severity, will tell you whether or not it's surgical, conservative treatment with orthoses, or whether it's asymptomatic. Then going into the supination with the most severe supination deformities being clubfoot, which is one of my favorite things to discuss, cavus foot, that high arched foot type that you will see in your practice, and metatarsus adductus, one of the more common things that I see in my pediatric practice. So flat foot is a lay term used to describe a group of conditions whose common feature is a flattened medial longitudinal arch. All early walkers, we all start flat-footed, everyone. You know, there's a wonderful physician that once said to me, we all start with our feet as fat, flat, and floppy. And that was Dr. Ronald Valmassi, who was a huge biomechanics gentleman out in California. However, persistent flat foot with symptoms, then we have an issue, including other areas, the hip and the knee. And I think some questions were submitted about early treatment, and I talked about, and we'll go over questions at the end, but what occurs when this goes untreated. So pes valgus deformity, you see an everted heel position, you get abduction of the forefoot, right where that mid-tarsal joint is, and collapse of the medial column. In these patients, the patient's foot is maximally pronated through the gait cycle with little supination, and ankle equinus is often present. Compensation occurs with early heel off and collapse of the medial column. I'm sorry, I was reading, somebody put up something in the chat and I was just seeing if I could answer it, but
we can get after those at the end and translate. Compensation for pes planus occurs with early heel off and collapse of the medial column. So this will affect the entire chain of kinetics when patients have this. Pes valgus deformity also consists of a maximally pronated subtalar joint during weight bearing. And when this occurs, the talonavicular joint and the calcaneal cuboid joints become divergent instead of being perpendicular from each other, and with their axis being parallel. So what ends up happening is there's an increased mobility of the foot, which leads to that collapse of the arch. Okay. We can then classify this into other things. You have your rigid congenital conditions of flat foot. These are vertical talus or calcaneal valgus. These are recognized at birth, physicians, and early intervention is needed in order for your patient to have a good quality of life. Developmental, you can have metatarsus adductus, or in response, because we talked about that TN and CC joint being divergent, skew foot, or almost like a Z-shaped foot. You can get flat foot from neurological or muscular issues like cerebral palsy, muscular dystrophy, or congenital hypotonia. Genetic, you can have Down syndrome or Marfan syndrome. You can have connective tissue disorder where there's collagen or elastin deficits. Ehlers-Danlos syndrome is one condition that I see where there is not enough collagen crossover, so the patients become extremely hypermobile, which unfortunately, when it comes to Ehlers-Danlos, as well as Marfan syndrome, their least concern is their foot position. All of their joints are hypermobile. All of the connective tissue is loose, so they get issues with their eyes as well as their aorta. Idiopathic hypermobile flat foot. This is probably primarily what you're going to see in your practices. Symptomatic and asymptomatic. The asymptomatic can be progressive. Some images, a patient with cerebral palsy. A lot of times, the cerebral palsy, the reason why they get that flat foot is because cerebral palsy is oftentimes accompanied by a scissored gait. So by having those knees in an internal position, the force of the motion from the supramalleolar area is forced down on the foot. And the way that the foot accommodates is by pronating. And that's that pronation that leads to the flat foot. Myelomeningocele, where you get that lack of development due to internal issues. Chromosomal abnormalities like Down syndrome, paralytic, congenital myotonic dystrophy, as well as tethered cord. Tethered cord also can go along with spina bifida when there is an abnormal closure of the lower spine. There are two types of flat foot that we are going to address. One is structural flat foot and the other is functional flat foot. Here's one of my patients in the office. Your slide, I don't believe has a picture on it. I added this. I like to have pictures on my slides, physician, so I added this one to it. So I'm sorry for the late addition. Your structural flat foot can be broken down into 5 things. Tarsal coalitions, which is an abnormal union between 2 bones. Primarily in your practice, it's going to be the tail, it's going to be the calcaneal navicular joints, or a CN bar, or the subtalar joint, due to the facets on the subtalar joint. Congenital vertical talus, where you actually have a child born with the talus down instead of being in a more perpendicular position to the ground reactive forces. Arthritides can lead to flat foot. Trauma can lead to flat foot, and iatrogenic, meaning
always one of my iatrogenic and idiopathic, two of my least favorite terms in medicine, because it's kind of like it just happens, right? So the most common important types is the congenital vertical talus, the tarsal coalition when we're talking about structural flat foot. When you're dealing with functional flat foot, these are the patients that are going to walk into your office with ligamentous laxity. We talked about Ehlers-Danlos syndrome and Marfan's. Some will have an accessory tarsal navicular where they do not have fusion of that navicular bone, as well as os tibialis externum, where your posterior tibial tendon, which is the major supinator of the foot, has an abnormal fulcrum location because of the position where it should be inserting into the navicular. Compensatory, if you have internal tibial torsion, if you have internal genicular position, if you have femoral or hip anteversion, that is going to need to be compensated. I personally feel that a good amount, I would say well over 50% of your flat foot is going to be compensatory. And then our favorite, iatrogenic. You may also have myopathy. You may also have muscle spasms in functional flat foot. And then you may have congenital pes calcaneal valgus. So these foot types in functional flat foot function with a flattened medial longitudinal arch, but when they're functional, they have sufficient form to retain an arch when non-weight bearing. We already talked about how common this is in children. Basically, your force is going to come through your talus, go through down as the calcaneus resorbs, and then the force goes through the foot. This image is always a lot of fun because all of a sudden it's going to get really fast for us in real motion. Boom, heel hits, force through the heel, then forward too. Because the reason why I show you this video is because I am a huge believer in orthotic management for flat foot. And this is going to tell you how a flat foot should be treated by normal transfer of force. Your radiographic evaluation of pes plano valgus, which can be done in your office. Here's two images from one of my patients, actually, that I saw when I was asked to do the presentation. Here on the left-hand side, you're looking at what we call a dorsal plantar view or an anterior posterior AP view. It's very important, and I'm going to sound like I'm complaining a lot, but it's very important for your imaging physicians when you're looking for flat foot to be weight bearing. When patients come into my office with a non-weight bearing X-ray image, it's a complete waste of time, primarily because you cannot tell what the foot is functioning when it's in the air, right? When we're dealing with it in our world and your sports medicine world, we are dealing with bodies in motion. And the fact that they are in motion, we need to see what they're doing in motion. All right, I'm done with my rant. I apologize. Here on the left-hand side on that DP view, what I want you to really pay attention to is the position, and I hope you can see my arrow, of the talus and the navicular. In a perfect world, the bisection of the talus should come through the first metatarsal, like so. In this situation, you can see the subtalar joint pronation. And what occurs with subtalar joint pronation is the talus plantar flexes on the calcaneus. So your bisection goes medial to the first ray. The other thing that you'll see is the uncovering of the medial head of the talus. Come over to the lateral view. Come over to the lateral view and you can see that the talus is superimposed on the calcaneus. And the reason why it's superimposed on the calcaneus is it's because it's a two-dimensional view. And what's actually happening is that the talus is not in front or whatnot of the calcaneus being my left hand. It's doing this and becoming divergent.
And that's why, based off of the rear foot on your DP view here on the left, that's the abduction of the forefoot in comparison to the rear foot. I hope that makes sense by this image. Your talar head will overlap your calcaneus, usually greater than half. On your lateral x-ray, the tail calcaneal angle will be greater than 30 degrees on your AP x-ray. Just to go back while we're talking about it, this is your talocalcaneal angle, a bisection of the calcaneus and the talus or Kite's angle, K-I-T-E-S. You'll also have a decrease of the calcaneal inclination angle on your lateral view. So here, the calcaneal inclination angle would be a line taken from the most inferior portion of that calcaneotubercle going through the base and going parallel to the floor. This patient is currently almost at 0 degrees. There's a medial column fault. Here's your medial column fault. You can see the tail is sitting here, and there's a drop of the navicular. As you can see, it dips below, and then here your first met is sitting up slightly higher. First metatarsal, pardon me. Here's more of that talonavicular coverage. The DP view, you can see almost that 50% loss of coverage here. See that? Here and here on this patient. This one's a kid too. You can see the open growth plates at the base of the first metatarsal as well as the metatarsal heads. This is one view that I love taking in my office. It's the long leg axial view. Why this is good is because in that last slide, you have to eliminate the supramalleolar effects, primarily the tibia, either invarus or valgus. This also gives you a visualization of the relationship of the heel to the leg. The heel to the leg view, and you can see it here, slight valgus following the arrow. If we do a straight plumb line down the middle of the tibia, you can also see that the calcaneus is offset laterally because of that valgus position of the foot and the pronation. So this long leg axial gives you the resting calcaneal stance position. The other thing is, remember we talked about forefoot abduction. You can really see it on this view. Just look at those toes going off onto the right side here. And then also on this long leg axial view, you can actually see the subtalar joint. So where the long leg view is very, very helpful is that if there was a subtalar joint coalition, this area here, you would not see. It would be fused. So in congenital calcaneal valgus with conservative treatment, this is performed with the forefoot and ankle in equinus and the rear foot in an inverted position. Splinting is performed after casting and maintained in a corrected position. There are splints that can be used. One that we use is called the Ganley splint, which I do enjoy talking about because Dr. Ganley taught me, and he taught the gentleman that was my first boss inside of Philadelphia, Dr. Phil Bresnahan. And then when you get above 3 years of age, you get into orthoses. Here you can see that calcaneal position. Are they effective? I hope to God that they are, because I really, really believe in it and I see the results with my patients. So what are the goals of orthotic therapy? You have to increase the ground reactive forces medially. And what does that mean? In this image that you see from Dr. Shearer's manual, you can see that supination pronation motion needs to be adjusted more medially and less laterally. You need to provide a stable surface in the shoe, and you got to improve the calcaneal position on the ground. So by increasing the ground reactive forces medially, heel cupping, deep heel cupping. Depending on the severity, you can either go with a straight deep heel cup
or add skives to it. Here in this image is the skiving that you can see with your posting, both medial and lateral. This lateral skiving and medial skiving can be moved with your flanges into your medial and lateral arch areas in the midfoot. This also functions with a wide plate to expand surface area under the foot. The plate can be rigid or semi-rigid. This can be done with 3 millimeters of polypropylene up to 8 millimeters of polypropylene. The key with this is dependent on the deformity is how flexible you want the device to be. So semi-rigid, rigid device. When you are doing custom-made devices, it's usually helpful to utilize a strong orthotic lab to help you create based off of what the rigidity should be. You want to have a long rear foot post. See here on the one on the left, that's a long rear foot posting. And you want a very wide plate to accommodate the entire foot. The DPL cup improves the ground reactive forces in the frontal plane on a higher level. Also, that DPL cup cradles and aligns the heel. We are all about alignment at Revitalign. Being able to cradle and align that Hello, sir. Dạ vâng, hiện tại thì chúng ta đang hơi tạm mất kết nối với lại bác sĩ Bagano. Cái bệnh cái vấn đề của bàn chân bẹt là một vấn đề mà chúng ta thấy rất là nhiều nha anh chị, nhiều lắm á. Anh chị về nhà anh chị cứ kêu người nhà của mình rồi con của mình ra mình nhìn, rồi mình đứng, mình lấy cái tờ giấy hay là cái gì đó, mình lấy cái gì đó ướt mình để ra mình đứng, mình coi cái bàn chân của mình coi sơ qua thôi ha. Đứng chịu lực thay vì mình chụp X-quang, giờ mình coi cái diện tiếp xúc là mình đã nghi ngờ rồi ha. Thứ hai là nếu thấy cái bàn chân mà nó nghiêng ra ngoài, người ta gọi là sấp á ha. Bàn chân nó nghiêng ngoài, pronation nó nghiêng ngoài là mình phải coi chừng, đứng ở phía sau nhìn thấy con gót nó nghiêng ngoài á. Thì với những cái như vậy, những cái bạn mà chạy bộ sẽ rất là bất lợi. Thì khi mình chạy bộ mà cái bàn chân nó nghiêng như vậy là cái trục cơ học của mình á, nó sẽ bị thay đổi á, rất là mau mỏi chân. Và đặc biệt là chạy về là đau mắt cá, đau cả mắt cá trong và cả mắt cá ngoài luôn. Mắt cá trong vùng nó đau nhiều do nó external nó căng quá mức, còn ở ngoài do nó dồn đấy quá mức. Đấy, là chính vì vậy những người như vậy nên mang những cái giày đế để nó tạo lại cái vòm. Tuy nhiên đối với những cái bạn nào mà đã lớn tuổi rồi mà xương nó cứng á, nó đã biến dạng định hình luôn rồi thì lúc đó cần phải can thiệp phẫu thuật nhiều hơn. Còn những mức độ nhẹ thì chỉ cần mang cái giày để phù hợp thôi. Và xin chú ý là với các cháu nhỏ đó thì cái chuyện này như hồi nãy ông nói nguyên nhân có thể do từ bào thai, do bẩm sinh rồi do vấn đề này nọ đó. Thì đối các cháu nhỏ khi bị cái đó đừng có mổ xẻ gì là vội ha. Mình theo dõi rồi mang giày. Hello. Okay. Hello, Sorry, everybody. doctor. Hi, how are you? Yes, good. Your connection is okay now? I think so. You can see me okay? Yes, okay. So you can continue, sir. All right. So the advantages of custom foot orthoses is one is that they're made from a three-dimensional image of the unique structure of both of the patient's feet, and you're able to address individual pathologies based on your prescription. They are an exact custom fit to their plantar foot morphology. Prefabricated orthotics offer the ability to
give the patient treatment while they're in your office. They're readily available. They're relatively inexpensive, pre-made foot orthoses. It's great to get them using them literally on the same day as their initial office visit in my practice. An orthotic treatment choice is based on their immediate and long-term needs, as well as their financial ability to pay for their treatments. This is from Podiatry Today in 2018. Podiatrists with the proper training and skills in foot orthoses therapy will be able to offer their patients either pre-made or custom foot orthosis therapy. So one of the things when we're talking about surgical intervention, now that we've talked about conservative care, is identifying the plane of the deformity. Depending on where the plane of the deformity is, will allow you to decide what surgical approach you should take. This is after conservative care has failed physicians. So when we talk about this, is the issue in the frontal plane? The frontal plane, primarily, these deformities are going to be in the subtalar joint or the calcaneal joint or the calcaneal position. So in the frontal plane, if it is a subtalar joint, we're looking at arthroeresis. What arthroeresis is actually the insertion of a stent into the area of the subtalar joint, the sinus tarsi. This will eliminate that pronation of the subtalar joint and hold that subtalar joint in that position while still allowing it to have a minimal amount of frontal plane motion. Koutsougianis was about actually changing, and remember from that long leg x-ray, that valgus position of the heel, and how I pointed out that the heel actually sits slightly lateral to the tibia. You actually make a cut in the body of the calcaneus and shift the entire arm to the medial aspect. If you find that it is a transverse deformity, and when we're talking about transverse deformity, remember the points about how the forefoot is abducted. You need to bring that forefoot back over. The way that you can do that is with an Evans calcaneal osteotomy. An Evans calcaneal osteotomy is performed in the neck of the calcaneus, roughly 1.5 centimeters proximal to the calcaneal cuboid joint, of which you put a wedge of bone, for all intents and purposes, lengthening the calcaneus, which then brings that abduction of the forefoot back into its rectus position. A lot of times when it's a transverse deformity as well, you need to do some form of medial column repair, whether that is a midfoot fusion of the talonavicular joint, a Kidner procedure where you relocate the posterior tibial tendon and advance it. If the problem is in the sagittal plane, you may have to do a TAL or a tendo-Achilles lengthening or a gastrocnemius recession. Most soft tissue procedures for correction are specific for the medial column. You heard me talk about the Kidner procedure. This is definitely one of the major flat foot procedures that I do, where we resect the accessory navicular as well as transpose the insertion of the tibialis posterior tendon to the underside of the navicular. And one of the things that's very, very helpful, physicians, with the Kidner procedure is the advancement of bone anchors. Being able to detach that tendon and reattach it with bone anchors can actually help you ambulate your patient so much faster than when I first started. When I first started, the anchors would pull out really easily, but now the anchors, primarily the ones that dissolve into the bone, are so helpful. The Young procedure is you do a lengthening of the Achilles tendon, and then you reroute the tibialis anterior tendon, which inserts onto the dorsal portion of the navicular, and actually make a hole in the navicular and reroute that tendon to almost function as a pulley to pull the midfoot up, the medial midfoot up. Hoek's arthrodesis has to do with fusing the navicular and the middle and medial cuneiforms in conjunction with an Achilles tendon lengthening.
other osseous medial columns, your talonavicular arthrodesis. The TN fusion, physicians, is incredible at locking, roughly, according to a study by Mary Crawford, 60% of rear foot motion. A lot of times people will do a talonavicular fusion in lieu of doing a triple arthrodesis, of which we'll talk about next. And then the subtalar joint arthroeresis is to block and limit excessive subtalar joint motion. Extra-articular osteotomies, the Evans osteotomy. This is the preferred choice for transverse plane dominant pes valgus deformities. It preserves the joint motion because you're not fusing any joints. So you still have that motion at all of your joints in the foot. Posterior osteotomies, useful in the least prevalent types. The frontal plane dominant foot. These procedures shift the ratio of available supination to pronation in the subtalar joint in favor of pronation. Chambers procedure, you place a bone graft under the sinus tarsi to block the translocation of the talus on the calcaneus, rarely performed. Selikovich, which is an opening wedge osteotomy of the sustentaculum tali. What's important about this is one thing that can sometimes happen because of continuous pronation of the talus onto the calcaneus, you can get blunting of the sustentaculum tali. That sustentaculum tali is very important. It's like my thumb over here, as it holds the head of the talus from shifting. So you actually reposition that by putting an opening wedge of the sustentaculum tali, and then you tighten the spring ligament or the calcaneo-navicular ligament. The vertical lateral approach, where you perform a horizontal osteotomy inferior to the posterior facet of the subtalar joint. Here's a picture of the Evans procedure, measuring it about 1.5 centimeters proximal to the calcaneocuboid joint, and it just brings everything over in the forefoot. And as you can see, some form of medial procedure was performed. Next, you have your varus producing osteotomies. You have your Dwyer and your Silver, and you also have your medial displacement, your Koutsigiannis, and you can see we were talking about shifting it over. Here's rear foot arthrodesis. You know, in my opinion, physicians, this is a lot of hardware, and I feel like these patients become lifelong patients for you in your practice. But it's a 3-plane deformity with pain. You use it for paralytic deformities, tarsal coalitions that are intra-articular with arthritic changes, or rupture the tibialis posterior tendon. And this is less common due to sophistication of calcaneal osteotomies, arthroeresis, and muscle tendon balancing. In this Hiller, the 104 academic procedures, this just shows that 97% you will utilize both bony and soft tissue procedures in their presentations, being your calcaneal slide 73%, as well as posterior tibial tendon augmentation. You can see all of these have to do with addressing one of the planes of the deformity. Hindfoot fusion, triple arthrodesis, seeing it at 1%. Revitalign specializes in orthotics. We specialize in prefabricated orthotics, which can be such a staple to the care of your patients. There's a full deck of our alignment that we utilize, and all of our full contact comfort footbeds, as you can see here, are focused at multiple foot types. Our Powerthane Sport orthotic is a very, very durable for both heavy duty, which are great for sports that you're doing, also very helpful for people that are on their feet all day, our nurses, our factory workers. You have your high arch support, your neutral arch support, your low arch support based on the needs of your patients, as well as your active alignment. We also have our fashion soles and our everywhere orthotic. So Revitalign is all about creating alignment and aligning your sole. I just received a message that I ran over. I do apologize. Sometimes I get very excited and impassioned about talking to people about feet. Again, thank you for the opportunity from Jeff from Revitalign, Jeff Antonioli, as well as
your sports medicine group for having me. I would love to one day meet all of you and talk about sports medicine, which is why I got into podiatry as a former track runner, steeplechaser when I was in college about 50 pounds ago. But I think that is it from me, unless anybody does have any quick questions. Okay, thank you, Dr. Pagano. You're welcome. Thank you for having me. Hôm nay các báo cáo viên đã cung cấp cho chúng ta một lượng lớn thông tin và Phương biết rằng đây là một cái chủ đề rất là thú vị và có lẽ là có nhiều cái khía cạnh mà để chúng ta có thể đào sâu được tiếp. Tuy nhiên do giới hạn về mặt thời gian nên là các câu hỏi mà ban tổ chức đã nhận được xin phép được trả lời qua mail. Và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay thì ban lãnh đạo Bệnh viện Gia An 115 có phần quà lưu niệm xin được gửi đến ban tổ chức chương trình, các báo cáo viên và các đơn vị nhà tài trợ. Xin mời mọi người lên sân khấu nhận quà từ ban lãnh đạo của Bệnh viện 115 ạ. Today, the speakers have provided us with quite a large amount of information. Although this is a good topic, there are still many aspects to dive into, and everyone probably has still many questions due to the limited time. All of the questions will be sent and answered via email. Now, Yang Hospital's committees have a present to give to participants, speakers, and sponsors. So please welcome to the stage. Xin mời báo cáo viên lên trước ạ. Em cũng xin mời mời anh Long đến đây. Cũng đã tới giờ trưa rồi, chúng ta vài phút nữa chúng ta sẽ qua bên phòng tiệc nhé, để chúng ta dự buổi tiệc trưa. Bệnh viện tổ chức cũng rất là chu đáo. Thì trước hết là xin cảm ơn tất cả các anh chị và các bạn đã đến đây để tham dự một hội thảo vào ngày cuối tuần, cũng là ngày tân niên của chúng ta. Thì trước hết là cho tôi xin gửi lời cảm ơn tất cả anh chị và chúc gia đình nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng. Chúc cho anh Long và Bệnh viện Gia An một năm mới là ngày càng phát triển và thịnh vượng hơn. Xin đôi nét nói về Bệnh viện Gia An 115 thì đây là bệnh viện rất là mới, xây dựng rất là hiện đại. Các anh chị thấy ở đây là xây dựng rất là đẹp, cái hội trường rất là đẹp và các cái thiết bị rất là tốt. Thì tôi cũng là đây là cũng là cái cơ sở tôi thường xuyên tham gia phẫu thuật, và hy vọng là các bác sĩ chúng ta có điều kiện thì có thể kết nối với Bệnh viện Gia An. Xin cảm ơn. Cảm ơn những lời chúc tốt đẹp của bác sĩ Đổng. Và nhân đây thì thay mặt cho ban giám đốc Bệnh viện Gia An, cảm ơn tất cả các báo cáo viên, các bác sĩ, đồng nghiệp, các vận động viên, các cơ quan truyền thông báo chí và các cái đơn vị hỗ trợ hợp tác cho hội cùng với Gia An 115 để tổ chức cái buổi hội thảo ngày hôm nay, và hy vọng sẽ được kết nối và hợp tác với tất cả các phẫu thuật viên và tất cả các đại biểu tham dự ngày hôm nay để chúng ta có những cái trao đổi, chia sẻ và đóng góp nhiều hơn trong cái công cuộc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân nói chung, và đặc biệt là cho những cái bệnh nhân mà liên quan đến chuyên khoa chấn thương y học thể thao. Xin trân trọng cảm ơn.
Ở đây có một người bạn rất là lâu năm của tôi, anh tiến sĩ Trương Trí Hữu. Xin chào anh. Được biết là chỉnh hình là cái nôi bệnh viện chỉnh hình là một cái nôi mà về chi dưới. Tất nhiên là chỉnh hình có rất là nhiều khoa, riêng khoa chi dưới cũng là cái nôi mà để phát triển về phẫu thuật chỉnh hình ở miền Nam. Nói chung là Việt Nam mình nói riêng và Việt Nam nói chung. Thì mời anh Hữu, anh bạn của tôi, anh lên đây đi, trời ơi, lâu quá rồi. Và kế bên anh Hữu là một người anh, một người thầy luôn, anh Phan Đức Vinh Mẫn. Mời anh Mẫn lên đây chụp một cái hình lưu niệm. Anh Mẫn sẽ là thầy của bác sĩ Trần Đức Viễn, là cái người mà giới thiệu, hướng dẫn với bác sĩ Đơn Viễn làm cái đề tài về bàn chân bẹt. Dạ. Chúc sức khỏe anh. Năm mới chúc anh nhiều sức khỏe, nhưng mà con cái vấn đề là như thế này, anh cầm. Là bệnh viện chỉnh hình kết nối với lại hội y học thể thao, lập cái câu lạc bộ về cổ bàn chân đi, ở chỗ bác sĩ Khoa ha, nhờ anh chuyển lời. Hôm nay mình mới có cái gì gặp nhau ha. Rồi. Đang bước đi, đẹp một xíu đi. Rồi, ok. Rồi. Đó cũng là phần bế mạc của ngày hôm nay. Xin thay mặt hội mời tất cả chúng ta sang cái nhạn cánh đối diện với cái khu hội trường bên này. Bàn tiệc đã được chuẩn bị sẵn sàng, xin phục vụ cho tất cả các quý vị đại biểu. Một lần nữa thì ban tổ chức chúng tôi xin thông báo là phía bên ngoài có các nhân viên hướng dẫn mình về khu vực nhà ăn. Mời quý vị bác sĩ, quý đồng nghiệp chúng ta cùng tiến về khu vực nhà ăn để dự tiệc của chương trình ạ. Xin cảm ơn.